Đường Bại Mi đã thảm bại rồi, bây giờ tại sao còn muốn đứng dậy nữa, tại sao còn muốn tiếp tục chiến đấu? Ngươi là vì Đào Hoa chăng, là vì Túc Phụ chăng, hay là vì Mi muốn cho Đường Thập Ngũ biết rằng Mi không phải là con rối trong tay của hắn? Đường Bại ơi là Đường Bại, rốt cuộc Mi đã tìm ra được đáp án hay chưa? Tại sao Mi lại đứng dậy, hãy trả lời đi. Lúc này Thiết Thủ và Đường Độc đang giao lưu chiêu thức hết sức ác liệt, khí kình do hai đại cao thủ phát ra như bão vũ cuồng phong. Hai người cân tài cân sức, Đường Độc bị trúng quyền thì Thiết Thủ cũng phải trúng chảo, không ai chịu nhường ai một phân một tấc nào. Ai trả nội thương ngoại thương làm gánh nặng càng lúc càng tăng, không biết mình còn cầm cự được bao lâu nữa đây. Bị trúng đòn mà vẫn không suy xuyển, ý chí của tên này ghê gớm thật. Đừng làm mất thời gian của lão phu thêm nữa, mau chịu chết đi. Muốn sớm kết thúc trận chiến, Đường Độc lại dốc sức tung ra Ma Đà kiếm chỉ tấn công liên tục. Tuy thương thế cũng nặng như Thiết Thủ, nhưng Đường Độc xét về kinh nghiệm chiến đấu thì lão luyện hơn Thiết Thủ rất nhiều, nên hồi khí nhanh hơn và ra đòn tới tấp. Trong lúc vang đi vì đòn Ma Đà kiếm chỉ, trong đầu của Thiết Thủ lại hiện lên hình ảnh và lời chăn chối của Thiên Đạo chân nhân, chưa trừ được độc hỏa Thiết Mộ đâu thể chết dễ dàng như vậy được. Được ý chí nơi động, hai quyền của Thiết Thủ lại được nắm chặt sát giá thần công phừng phừng nổi lên đỏ ửng như lửa quán đầy thân thể. Hắn đã kiệt lực rồi mà còn có kình đạo mạnh như thế, chẳng lẽ đây chính là hồi quang phản chiếu ư? Thiết Mỗ ta sao dễ ngục ngã được, Đường Độc ngươi hãy nạp mạng đi. Thập lý kinh lôi đánh tới, Đường Độc không dám đỡ liều, tung người né gấp. Số tiểu tử này mắt bỗng đỏ ngầu như con chó điên rồi. Tuy thời gian rất quý giá nhưng phải lấy đại cục làm trọng, ta phải thay đổi chiến thuật thôi. Đến nước này mới chịu co đầu rụt cổ lại ư? Trong lúc suy tính, Đường Độc liên tục thoái lui, Thiết Thủ tưởng đó là ngon, liên tục lao lên áp bức. Nhưng lúc này Đường Độc đã giải sẵn kinh lực, một chiêu Ngọa Hổ Tàng Long đội đất thốc lên, hất ngược Thiết Thủ lên cao. Ngươi đừng vọng tưởng. Thiết Thủ lúc này nội hỏa trong ngũ tạng đang tự thiêu đốt, lượng thuốc quá nhiều do anh ta uống vào đã đưa anh ta đến bờ vực thẳm. Cầm cự được đến lúc này là hoàn toàn nhờ vào ý chí của anh ta. Thuận theo thế bị hất lên, điều anh ta muốn làm lúc này là cùng chết với Đường Độc. Kẻ đáng chết cuối cùng cũng phải chết thôi. Ngươi đừng lảng tránh nữa, hãy cùng Thiết Mỗ lên đường đi. Hai tay Thiết Thủ quán chặt muốn cùng Đường Độc một chiêu tuyệt mệnh, chỉ tiếc là hy vọng cuối cùng này đã không thể đạt được. Hê có kết quả rồi. Thì ra Thiết Thủ bỗng nhiên ngay đơ như cây cơ độc, độc chân kinh tịch ác tuyệt luân lúc này đã phát huy tác dụng. 10 viên hồi thiên đan Thiết Thủ phục vào cũng không còn chống lại được kịch độc. Trong lúc Thiết Thủ say máu tấn công đã không bảo lưu trục độc, nên độc lực lúc này đã ngấm sâu vào trong cơ thể, phát tác đau đớn không thể nào chịu được. Sự thật đã rõ ràng rồi, ngươi là kẻ đoan mạng hơn lão phu, hãy đi chết trước đi. Lời nói chưa dứt, chảo công chưa tới thì từ phía sau một đạo đao kình đã tới ngang lưng. Đường Độc phải buông Thiết Thủ dùng chảo cản đao. Thì ra kẻ vừa giải nguy cho Nhị Bổ Khoái chính là người đứng đầu thập bát lộ kỳ binh Bàng Bối. Độc kình hư thực nội công lại thâm, hậu quả là độc vương Đường Độc có khác. Thiết Thủ thì hẳn rồi, toàn thân vô lực văng đi như phế vật. Hỏng rồi, kịch độc lại lan rộng hơn hồi thiên đan cũng không ngăn nổi, ta tiêu rồi. Chỗ Thiết Thủ văng tới lại là gần nơi có kiếm của Thiên Đạo chân nhân cắm sẵn. Là Thượng Phương Bảo Kiếm, chẳng lẽ Thiên Đạo chân nhân đã theo để phù hộ ta sao? Ông ta như không muốn ta đầu hàng trước số phận. Nghĩ vậy Thiết Thủ liền rút kiếm lên. Để bảo vệ mình, Thiết Thủ đành phải mạo hiểm thử dùng kiếm tự đâm vào mình, hy vọng thần binh này có thể giúp anh ta tiêu trừ được độc. Thật không ngờ luồng chính khí thuần dương từ trong kiếm lại đẩy được động nguyên ra khỏi cơ thể anh ta. Từng luồng khí đen bị kiếm khí bức ra tứ tán xung quanh. Tiêu trừ được độc nguyên rồi, nội hỏa ban nãy trong người ta cũng dần biến mất. Chuyện gì đang xảy ra thế này? Dược tính của hồi thiên đan rất mạnh, khi người ta uống quá nhiều thì sẽ làm tăng khả năng chống độc, nhưng cũng tạo ra hòa vượng sinh tà, làm cho kinh mạch của Thiết Thủ căng cực ra như muốn vỡ. Liều mình dùng kiếm lại hóa giải được Thiết Thủ từ cõi chết trở về cũng không khỏi kinh ngạc muôn phần. Bảo kiếm chi đạo này có thể làm cho độc tính của thuốc chuyển sang tà hỏa rồi hóa giải tiêu tán, quả thực thật rất thần kỳ. Tiểu tử đa sự muốn tranh chết thì lão phu ta đây sẽ cho nhà ngươi toại nguyện Ma Đà kiếm chỉ lại một lần nữa xuất ra, lần này là dành cho Bàng Bối. Bàng Bối ra tay chi viện để cứu Thiết Thủ nhưng lại liên lụy đến tính mạng bản thân. Thanh đao cùn này không thể bảo vệ được ngươi đâu. Một chảo vỗ mạnh vào đao, tay của Bàng Bối đau nhức đến mức phải buông đao. Chà, nếu một trọi một thì mình không đường nào cầm cự được lão ta. Châu chấu mà muốn đá xe đã không biết tự lượng sức mình thì ngươi đáng chết. Bực bội vì kẻ phá đám Đường Độc tốc quyết tốc giết cho bằng được Bàng Bối. Nhưng ngay khi chảo vừa tới thì Bàng Bối toàn thân phát ra khí tím, anh ta đã dùng tà thần độc giáng toàn lực phát ra hộ thể. Tiểu tử này cũng dùng độc công lạ thật, chảo không những bị cản mà còn phải lui ra. Đường Độc không khỏi kinh ngạc. Nhưng dù sao thì cao thấp cũng đã được phân rõ ngay trong chiêu này. Bàng Bối cảm thấy hai tay như muốn tan chảy, đau đớn thấu tim, khó chịu vô cùng. Tuy nhà ngươi còn non nớt nhưng cũng là cùng đồng đạo, nên lão phu sẽ đại phát từ bi ban cho ngươi một cái chết nhẹ nhàng nhất. Nhưng nét mặt Đường Độc bỗng trở nên căng thẳng.
Nó là trấn âm do sát khí vọng đến nó lớn đến nỗi ông ta phải giật mình quay lại để nhìn xem có chuyện gì. Đầu tiên là đám lâu la bị vô hiệu hóa, sau đó là hai bóng người đang chạy rất nhanh, hai người này là Lãnh Huyết và Truy Mệnh. Nơi họ lao đến chính là chỗ của Đường Bại. Đường Bại lúc này dường như đã hồi phục, hai bổ khoái lúc này bất chấp kẻ địch hồi phục ra sao, chỉ biết rằng phải tốc chiến chớp lấy cơ hội tấn công trước khi đối phương phản công. Còn một luồng sát khí khác là Đường Bại, hai mắt đỏ ngầu, nét mặt toát lên vẻ hung hiểm cực độ. Lại là hai tên xú bổ khoái này, các ngươi đến đúng lúc lắm, vậy là có chỗ cho ta chốt giận rồi. Ô sao nhìn y còn lợi hại hơn cả trước lúc bị thương, tại sao lại như thế này? Tên bại trận kia lần này thì ngươi đừng có hòng mà đứng lên lại được nữa. Bại cái từ đáng ghét đó ta không muốn nghe nữa. Từ nay trong cuộc đời ta sẽ không còn chữ này nữa. Bị hai số bổ khoái nhắc đến thất bại để nhạo báng mình, Đường Bại nộ khí sông thiên gào thét vang trời, vô gian toàn oa được ông ta thổ ra hai chảo khí kình cuồn cuộn lao vào quyết ăn thua đủ. Diệt tịch thoái được tặng cho Truy Mệnh, còn Cửu U chảo thì thằng ngực Lãnh Huyết đánh vào. Hôm nay Đường Bại mà các ngươi từng biết đã chết rồi, người trước mặt các ngươi lúc này là ta Đường Tiêu Vũ. Chỉ với hai chiêu cùng xuất, Đường Bại đã đánh lui Lãnh Huyết và Truy Mệnh ra xa. Điều này cũng dễ hiểu thôi, sức người có hạn, hai người này nhảy múa nãy giờ đã sức cùng lực kiệt, và cũng vì lúc này Đường Bại đã tìm lại được con người chân chính của mình. Đường Tiêu Vũ đã trở lại, Đường Tiêu Vũ đã trở lại rồi. Ông ta giờ đây như thoát thai truyền cốt, khi thế chiến ý ngút trời. Tiếng la của ông ta vang vọng khắp chiến trường như muốn thông báo cho họ tử thần thật sự giờ đã trở lại. Đây là giọng của Đường Bại đây mà, nguy rồi. Khí thế của Đường Bại truyền tới bình tĩnh như vô tình cũng cảm nhiễm được rắc rối. Giọng như sấm rền, chẳng lẽ tên yêu nhân đó đã hồi phục rồi sao? Công lực hồi phục bao nhiêu không quan trọng, quan trọng là giọng nói đó có chứa đựng sự cuồng ngạo đáng sợ của kẻ bá giả. Chúng ta mau đi xem thực hư ra sao. Mọi người đang bán tín bán nghi phán đoán vô tình liền phóng người đi. Hiện trường lúc này vô cùng thảm liệt, xác chết lay lắt mọi nơi. Thiết thủ nằm im bất động, Lãnh Huyết Truy Mệnh sau khi trúng trường thì đang ngồi gục đầu vận khí trục độc. Sau lưng Đường Bại là Bàng Bối cũng đang bị độc tính vô hiệu hóa. Phía xa là Đường Bại phong thái tự tin đứng chống nạnh trên cao. Sự trở lại bất ngờ của Đường Tiêu Vũ khiến chiến cục lập tức xoay chuyển, ưu thế lúc này đã trở về với Đường môn. Sư thúc Điệt Nhi con đã tỉnh lại rồi, hay lắm, cuối cùng lão phu cũng đã đợi được đến ngày này, thúc thúc có chết cũng không có gì đáng tiếc. Nhìn thấy ánh mắt sắc như dao của Đường Tiêu Vũ, gương mặt mệt mỏi của Đường Độc chợt ánh lên vẻ tự hào vô cùng sung sướng. Nó như câu trả lời, như là trái ngọt cho những chờ đợi của ông ta về sự trỗi dậy của cái tên Đường Tiêu Vũ. Thúc thúc, người hãy yên tâm, Điệt Nhi bảo đảm những khổ công của người là không uổng phí. Đường Tiêu Vũ lúc này đã không còn hổ thẹn, không còn hối hận, không còn bi ai, không còn thương xót, tất cả chỉ còn là sự lạnh lùng như sắt đá. Có lẽ đây mới là bản sắc chân chính của Đường Tiêu Vũ, oai phong tự tin lẫm liệt một thời. Người thật ngu ngốc không thể tưởng, nếu không được tận mắt chứng kiến thì không ai có thể nào tin được đó là Đường Tiêu Vũ. Con người có thể tuyệt tình tuyệt nghĩa để đạt được mục đích trước đây. Biết rõ độc chân kinh của sư tôn sắp đại thành, chỉ còn một ngày nữa thôi, vậy mà hắn vẫn quyết ý một mình liều chết, quả thật không biết y là điên hay bị ngu đây nữa. Đáng tiếc không biết Đường Tiêu Vũ thật sự năm xưa đã đi đâu mất rồi. Bị Đường Thập Ngũ hắn ta giết chết rồi, cái tên Đường Tiêu Vũ đã thực sự chết rồi. Nhưng chúng ta cũng không thể khoanh tay đứng nhìn được, Đồ Nhi con sẽ thay người xuất chinh để chi viện cho ông ta. Không, nếu không có ta thì các ngươi cũng sẽ phải hy sinh vô ích mà thôi. Đã vậy thì muốn đánh chúng ta sẽ cùng đánh, sư tôn chuyện này là không thể. Lúc này là thời gian quan trọng của việc luyện độc chân kinh, nếu sư tôn xuất quan thì sẽ bị độc nguyên phản lại mà vong mạng oan uổng. Môn độc chân kinh này bộ môn kỳ công mượn độc nguyên để giúp người tu luyện thoát thai hoán cốt, vì vậy khi người tu luyện ở giai đoạn cuối sẽ không ngừng thay đổi hình dạng cơ thể, người luyện thành sẽ có nguồn độc lực dồi dào vô tận và còn có thể dùng độc để trị thương. Có điều quá trình tu luyện môn tuyệt học này cũng vô cùng nguy hiểm, nếu trong quá trình đó xuất hiện sơ sẩy hoặc bỏ giữa chừng thì kịch độc sẽ phản lại ăn mòn cơ thể, chết không toàn thây. Trong tứ đại đệ tử thì Trùng Nhi là đứa theo ta lâu nhất và ta cũng tin tưởng ngươi nhất, vì vậy chắc con đã hiểu được mục đích chân chính trong quyết định của ta rồi chứ. Chẳng lẽ tôn sư định dùng tính mạng của chính bản thân mình để thức tỉnh con người của bại ra sao? Nói đúng lắm, ta tuổi đã cao, dù có luyện được thành độc công cũng không giữ được lâu, vì vậy ta chỉ còn đặt kỳ vọng vào Bại Nhi của ta. Nếu sự hy sinh của ta có thể làm cho Bại Nhi nó trở lại thành Đường Tiêu Vũ năm xưa thì ta có chết cũng xứng đáng. Cuối cùng ta cũng đã tìm ra được lý do để mình đứng dậy, lý do để cho ta đứng dậy không phải vì người khác, không phải vì ân oán vinh nhục, mà là vì chính bản thân mình. Muốn định bá Đô Vương thì phải bước lên xác của những kẻ yếu, những ai được chết vì bá nghiệp của Đường Tiêu Vũ ta là vinh hạnh của người đó, đó là một cái chết xứng đáng. Còn những kẻ không biết tốt xấu dám làm chó dại cản đường đi của ta thì lại càng đáng chết. Tất cả các ngươi mau chết hết đi cho ta,
Vừa nói Đường Tiêu Vũ vừa phóng người lên không hai chảo nhắm vào đám xú bổ khoái quyết tâm đoạt mạng họ để khôi phục lại danh dự của mình. Chảo sắp xuất ra thì đám người vô tình đã kịp thời tới nơi ngăn cản. Chu Bá Vũ và Ân Thừa Phong nghỉ ngơi đã lâu nên hung hăng lao vào trước. Các ngươi muốn cứu người ư? Chỉ sợ các ngươi không có đủ bản lĩnh đó. Chỉ biết chém chém giết giết loạn xạ ngầu, các ngươi toàn là một lũ ngu ngốc mà thôi. Vừa rủa vừa đánh, Đại Hãn Thần Công xuất ra như một cơn bão hất văng ba người ra ba góc. Nhìn thấy Đại Hãn Thần Công, Đường Độc mặt mày biến sắc, thái độ mâu thuẫn vô cùng. Là Đại Hãn Thần Công ư? Chẳng lẽ bị hất văng đi? Ân Thừa Phong vừa đáp người xuống liền la lớn, ai đấy mau báo danh tánh ra đi. Tất cả lúc này cùng hướng mắt lên người vừa tới. Ta đây không phải là người mà là một người chết, là kẻ ngốc đến mức đáng lẽ phải chết nhưng lại không chết được. Đúng vậy, tưởng là đã chết nhưng lại không chết, ông ta chính là Nguyên lão vương của Đường môn. Ngày 11 tháng 11 lúc hoàng hôn ngày đông chí, hai phái chính tả lúc này tạm thời gác lại hiềm khích liên minh để cùng tiêu diệt Đường Thập Ngũ. Thì ra Nguyên lão vương xuất hiện là để dàn xếp câu chuyện liên minh này. Do Đường Thập Ngũ quá khó đối phó, nếu một trong hai phe bại vong thì không bao giờ còn có ai có thể địch lại được Đường Thập Ngũ nữa. Cánh quân chủ lực của Đường Tiêu Vũ và Vô Tình xông vào hướng cửa trước của Đường môn, còn những cánh quân khác thì theo đường mật đạo để tiến vào khóa mõm bao vây tứ phía. Lúc này cả ngàn con người chỉ có một tâm niệm là lật đổ cho được Đường Thập Ngũ để đổi lại 5 năm thái bình. Thực lực thật sự của Đường Thập Ngũ thế nào? Vô Tình dù đã từng giáp mặt với Đường Thập Ngũ nhưng thực tế vẫn chưa biết gì về đối thủ của mình. Toàn quân có khoảng 600 người, đồng gia sát sứ có 9, ngân giai sát sứ có 5, trong 4 kim giai sát sứ thì có 2 theo Đường Băng Băng đi làm nhiệm vụ, vì vậy ngoài Đường Thập Ngũ cho tù khó đối phó nhất chỉ có 4 người. Với khả năng của hai ta thì có thể giành được phần thắng, chỉ cần chúng ta khống chế được Đường Thập Ngũ thì sẽ có được chiến thắng, nên xem ra ta và ngươi phải liên thủ lại. Trong đời người cũng phải có vài lần lỗ mãng, vì Đào Hoa dù cho thế nào ta cũng phải tự tay kết liễu tên Đường Thập Ngũ đó. Đào Hoa là nhược điểm lớn nhất của ông, Đường Thập Ngũ chắc chắn sẽ lợi dụng điều này nên ông hãy cẩn thận đó. Đại bổ đầu, ngươi cũng nên nhớ cho các hạ cũng có một người quan trọng đang ở trong tay của Đường Thập Ngũ. Đúng vậy, cô ta chính là Diễm Nhi. Diễm Nhi trở thành con tin của Đường Thập Ngũ, tại sao nàng ta vẫn còn được sống đến bây giờ? Rốt cuộc ẩn tình sau đó là chuyện gì? Nếu Đường Thập Ngũ dùng Diễm Nhi để uy hiếp thì ngươi có thể cương quyết đến cùng hay không? Bây giờ không phải là thời khắc suy nghĩ mông lung, chuyện gì đến ắt rồi sẽ đến. Vô Tình lập tức trấn tĩnh lại tinh thần, tập trung vào việc đột kích. Phải lấy đại cục làm trọng. Đạo trưởng chân nhân ông có linh thiêng, xin hãy tha lỗi cho thiết thủ đã phụ lời phó thác của ngài. Thiết thủ ồn ào xông lên, quyền ảnh răng đầy trời, sức tàn phá nhức người giáng xuống môn hạ của Đường Thập Ngũ. Thế trận mà Đường Thập Ngũ giăng ra khá nghiêm mật chặt chẽ, nhưng quần hùng trung nguyên khí thế quá mạnh nên phòng tuyến cố thủ này không quá lâu đã bị chọc thùng. Nếu 5 năm sau Đường Độc vẫn còn sống thì Thiết Mỗ sẽ quay lại đất thục lấy đầu của y để tê lễ trước mộ của đạo trưởng. Sống chết chưa biết mà thiết thủ đã tính chuyện đường xa, đúng là tuổi trẻ hay thích nghĩ chuyện hoang đường. Ông trời ơi, chỉ còn một chút nữa thôi là có thể đánh bại được Đường Thập Ngũ rồi. Xin người hãy cho tôi sống thêm một chút nữa chứ đừng bắt tôi chết ở đây. Đường Độc lúc này không tính chuyện xa xôi, ông ta là người của bè phái Cú, cộng thêm lại là thúc thúc của Đường Tiêu Vũ nên mục đích chính vẫn chỉ là hạ bệ Đường Thập Ngũ. Toán quân chủ lực đột phá thần tốc đã vượt qua sơn môn tiến vào sâu bên trong cấm địa. Các lớp quân phòng thủ dù vẫn dày đặc nhưng không thể ngăn cản được hai phe chính tả cùng công phá. Làm Nguyên Sơn huynh có thấy không, tôi đang dùng máu của kẻ thù để trả nợ cho huynh đấy. Khi mà tên ma đầu Đường Thập Ngũ còn chưa chết thì tôi vẫn không từ bỏ mục tiêu của mình. Chu Bá Vũ đúng là tâm lý yếu, dù trong trận quan trọng như thế này mà vẫn lan man. Lạ thật, sơn môn này là nơi trọng yếu quan trọng, tại sao Đường Thập Ngũ lại bố trí toàn những tên lâu la nhãi nhép, không hề thấy bóng dáng của cao thủ chủ lực nghênh chiến. Hắn ta đang muốn chơi trò gì thế này? Trong tất cả những người đầu lĩnh tỉnh táo tầu nhất vào lúc này có lẽ chỉ có Đường Bại ông ta thấp thoáng nhận ra sự vô lý trong chiến thắng này. Nhân vật bí hiểm và kỳ lạ nhất trong đoàn quân chính là Nguyên Lão Vương. Vẻ mặt của ông ta lúc này thoáng lộ ra vẻ gian xảo, nhưng vì bận đâm chém đấm đá nên không ai nhận ra được. Phòng tuyến của địch yếu hơn so với dự kiến nên sau một hồi phóng và đóng bọn người liên quân đã chọc thủng được phòng tuyến, nhưng phía trước lúc này đã không còn lối vào. Nhìn thấy đường vào bị đoạn, cả đám người chỉ còn biết đứng nhìn. Hóa ra hắn muốn lẩn tránh nên mới bố trí hai lũ tiểu tốt thí mạng bên ngoài. Hai bên bờ cách nhau phải đến 10 trượng, dù khinh công có cao đến đâu thì cũng khó lòng mà vượt qua được. Chúng ta phải làm sao đây? Lúc này ở một mật đạo bí mật đang có 3 người thùng thẳng đi vào. Môn chủ dây xích đã bị cắt đứt rồi, nếu quần hùng vì vậy mà quyết định thối lui thì chẳng phải là công sức của chúng ta đã bị lãng phí rồi sao? Đường Nhận Đầu Đất cảm thấy khó hiểu với cách hành sự của Đường Thập Ngũ nên lải nhải hỏi hoài. Chỉ có Đường Bất Á là có chút nơ giòn mập mờ đoán định. Chẳng lẽ môn chủ muốn dùng kế thoái để tiến sao?
thông minh lắm, nhưng bổn tọa tin Vô Tình sẽ có trí thông minh hơn người khác, vì vậy nếu mọi chuyện quá thuận lợi thì hắn sẽ sinh nghi ngờ, ngược lại nếu càng tạo ra khó khăn thì sẽ làm hắn càng lúc càng lún sâu vào bẫy. Với trí tuệ của Vô Tình, chỉ một khó khăn này đâu dễ gì đánh bại được hắn ta, nếu không thì hắn đâu có đủ tư cách để nhận được hậu lễ này của ta chứ. Hừ, nhưng hôm nay để cho hắn chết dễ dàng như vậy, môn hạ thật không cam tâm. Đường Nhận vẫn còn cay cú vì thất bại của lần gặp mặt lần trước. Yên tâm đi, cái chết của Vô Tình là không thể tránh, nhưng ta đảm bảo rằng hắn sẽ phải chết một cách đau đớn nhất. Bất Á, người giải quyết Đường Nựu chưa? Bẩm môn chủ, Đường Nựu đã bị tiêu diệt rồi. Nét mặt của Đường Bất Á khi nói đến chuyện này thoáng có chút buồn thảm tiếc nuối. Đường Thập Ngũ, hình như ngươi đã ngây thơ quên mất đi rằng thật ra không có con đường người ta xây đắp thì thành đường thôi. Mở đường, hiệu lệnh của Vô Tình vang lên, mười mấy hán tử to cao vạm vỡ ôm theo một cái đỉnh trên tay lập tức phóng lên trước. Những người này đập mạnh đỉnh trong tay của mình xuống đất, hàng loạt tiếng nổ phát ra, rồi từ cá lỗ trên đỉnh phóng ra những sợi xích. Chúng lập tức găm vào bức tường bên kia vực, tạo thành một con đường để quần hùng có thể tiến quân qua. Vô Tình, Chí Dũng đều có cả quả không hổ danh là đại bổ đầu, nếu ta không sớm trừ khử thì sau này sẽ là họa lớn. Chứng kiến sự thần cơ diệu toán của vô địch Đường Tiêu Vũ trước đây đã e dè anh ta, giờ đây lại càng thêm quyết tâm phải tiêu diệt cho bằng được. Đường đã mở quần hùng lập tức tiến vào trung tâm kim đình của Đường môn, nhưng đón chào họ lúc này chỉ có 3 người, đó là Đường Thập Ngũ và 2 con tin được treo như ngoé ở trên đỉnh tháp. Lạ thật, kẻ địch đã tiến vào đây mà tại sao ngoài môn chủ ra những tên thủ hạ khác lại không thấy bóng dáng để bảo vệ? Nhìn thấy tình hình dị biến, Tả Trị Khách Đường Hoan và Hiếu Trị Khách Đường Nghênh cũng không khỏi thắc mắc. Lão nhị, hình như trong chuyện này có vấn đề gì đó. Hê, ngươi đừng tự cho mình là thông minh hơn người nữa, môn chủ thần cơ diệu toán, việc làm của môn chủ há lại để cho nhà ngươi biết được sao? Đây chính là cơ hội, hãy cố mà lập lấy đại công, sau hôm nay huynh đệ chúng ta sẽ không còn phải làm cho giữ nhà nữa. Chỉ mong là vậy. Số phận luôn bất công, có một số người hình như từ khi sinh ra đã được định mệnh sắp đặt để làm con cờ dưới tay kẻ khác. Quần hùng lúc này đã lao vào tới chính điện kim đình. Đường Thập Ngũ từ trên cao la lớn, những kẻ xâm phạm Đường môn đều đáng chết, các đệ tử hãy giết hết bọn chúng cho bổn tọa đi. Hiệu lệnh vang lên, 2 quân đoàn lại cắm đầu băm bổ lao vào nhau. Đường Tiêu Vũ và Vô Tình lúc này đã xác nhận được Face ID của 2 người đang bị treo lủng lẳng trên tháp là Diễm Nhi và Đào Hoa. Đường Bại nôn nóng nhất lập tức lao lên. Đường Thập Ngũ, ta đến với nhà ngươi đây. Đó là Diễm Nhi, nàng ta vẫn chưa chết, ta phải cứu nàng ấy ngay. Tình cảm của Vô Tình đối với Diễm Nhi thật sự đã quá sâu nặng, anh ta cũng liền lao lên. Đường Tiêu Vũ, ông ta nói cũng đúng, trong đời con người ta cũng phải có một vài lần lỗ mãng, nên Vô Tình lúc này cũng chính là một người lỗ mãng như thế. Từ 4 phương 8 hướng, đệ tử Đường môn ở các đỉnh cũng dẫn binh kéo đến cứu viện. Đám người phạt Đường Nghĩa Sư lúc này đã trong tình thế bị bao vây, hướng tiến quân vào từ mật đạo do Bàng Bối dẫn dắt lúc này cũng đã tới, tạo ra thế kẹp đi kẹp lại đột kích tùm lum. Cả Đường môn lúc này như một cây máy xay thịt, khắp nơi ánh đao kiếm loang loáng, sát khí đầy trời. Đệ tử của Đường Thập Ngũ có khoảng 600 mạng, nhưng trận thế hiện nay chỉ có khoảng đâu đó 400, những người còn lại họ đã đi đâu, chẳng lẽ hắn còn có âm mưu gì khác sao? Trong tình hình hỗn loạn quá trời này vẫn còn có một số người giữ được cái đầu lạnh, và Thiết Thủ Nhị Bổ Đầu là một trong số đó, và còn có cả Đường Độc. Tại sao những kẻ ứng chiến này đều là đám người vô danh tiểu tốt? Đường Bất Á và Đường Nhận đang ở đâu? Ủa, sao không thấy Nguyên lão vương đâu nữa? Lạ thật, Đường Độc dường như cũng cảm thấy sự thể đang có sự bất thường hơn bình thường. Trong lúc mọi người bận trao đổi chiêu thức qua lại thì có 2 người đang rất rảnh lao lên kim đỉnh, họ phối hợp hỗ trợ nhau nhịp nhàng để tiến lên đó càng nhanh càng tốt. Đào Hoa, Diễm Nhi, cuối cùng thì Đường Bại và Vô Tình đã trực tiếp đối mặt với Đường Thập Ngũ. Ở đây không hề chậm trễ, Cửu U Trảo đã được Đường Bại toàn lực đánh tới. Đường Thập Ngũ, ngươi nạp mạng đi. Trảo kình lăng lệ, nhưng Đường Thập Ngũ vẫn giữ thái độ ung dung bất phàm. Nhưng 2 người Đào Hoa và Diễm Nhi ra sức ngăn cản 2 người họ tương cứu. Chủ nhân mau chạy đi, đây chỉ là cái bẫy thôi, hãy mau chạy đi. Khi Đường Bại chạm được vào ngực của Đường Thập Ngũ, lúc này ông ta mới giật mình phát giác, tựa hồ như hắn ta không hề có chút nội công nào, tên Đường Thập Ngũ này chỉ là giả mạo. Nhận ra điều này thì có lẽ đã quá trễ, khi ông ta đánh bay người này đi thì cũng là ông ta đã tự mình khởi động cơ quan được đặt sẵn dưới chân của hắn. Môn chủ đa tạ ngài đã cứu tính mạng cả nhà của tôi xin lấy cái chết này để đền ơn cho ngài. Cơ quan được khởi động, những tiếng nổ như sấm rền liền phát ra liên tục. Rốt cuộc là Đường Thập Ngũ hắn muốn giở trò gì đến nước này rồi mà Vô Tình vẫn còn hỏi ngu. Chuyện đã đến nước này rồi thì hãy cứu người trước đã. Một chỉ được Đường Tiểu Vũ quét ngang cắt dây để 2 người rơi xuống. Nhưng cái gì vội quá cũng không hay đâu, vì hành động này cũng là châm ngòi cho kịch độc được cài sẵn xâm nhập vào 2 người bọn họ. Sợi dây ngay khi bị đứt đã phát tán chất kịch độc, khiến gương mặt đẹp như hoa của 2 người bọn họ lập tức nhăn nhó đi vì đau đớn cực độ, miệng thổ huyết tại chỗ.
Nhưng tất cả chỉ mới là sự bắt đầu đoạn tiếp sau của việc chu toàn sắp xếp của Đường Thập Ngũ, còn đáng sợ hơn gấp ngàn lần. Sự hung tàn thật sự này khiến cho Vô Tình hồn tiêu phách tán, gương mặt chấn kinh hoàng hốt cực độ, không biết giờ phải làm gì. Bên dưới chân Kim Đình lúc này là một biển lửa, liên tiếp là những tiếng nổ rền vang. Trời ơi, Đường Thập Ngũ nhà ngươi đúng không phải là con người nữa rồi. Quả thật Đường Thập Ngũ là tên quái vật đã mất hết đi nhân tính lễ vật mà hắn thường nói tới, hóa ra lại chính là đem mấy trăm mạng người và cơ nghiệp của Đường môn trên đất Thục hóa vàng sạch sẽ như chùi. Chiêu bài cuối lúc này Đường Thập Ngũ để phục vụ cho cuồng vọng của mình mà đã tự tay hủy đi tất cả cơ nghiệp mấy trăm năm của Đường môn và cả ngàn nhân mạng con người. Chứng kiến cừu địch ra tay độc ác đầy quyết đoán, Vô Tình lúc này chỉ còn biết chết chân ngồi nhìn thảm cảnh. Chỉ trong phút chốc tiếng nổ đinh tai nhức óc phát ra không những kinh thiên mà còn động địa thảm khốc vô cùng. Lúc này bên trong mật đạo cách xa Đường môn hàng trăm con người cũng đang ngẩn người vì tiếng nổ và chấn lực của nó. Hơn 200 con người này là cao thủ Đường môn được Đường Thập Ngũ tuyển lựa cho đi theo. Bản lĩnh của họ đều hơn người nên gặp chuyện kỳ biến cũng không loạn, nhưng đã là con người thì với tác động lớn như vậy thì không tránh khỏi kinh hoàng hồ nghi. Những nét hoang mang bất an dần hiện lên trên gương mặt của họ, vì họ cũng loáng thoáng hiểu được rằng mình cũng chỉ là con cờ may mắn thoát chết trong thế trận của người khác mà thôi. Khi tiếng nổ này vang lên, người có thể nở được nụ cười thỏa mãn sảng khoái chỉ duy có mỗi Đường Thập Ngũ, còn những thành viên biết chuyện và trực tiếp tham gia thực hiện hiểu rõ nội tình thì không có chút phản ứng gì. Phía bên trên những nạn nhân đang hoảng loạn cực độ này không ai có thể đoán biết được Đường Thập Ngũ đã chôn bao nhiêu thuốc nổ, họ chỉ biết trong phút chốc mọi thứ đã biến thành tử địa vạn kiếp, không thể phục hồi. Trước cảnh thập tử nhất sinh không có đường thoát này, dù là chính hay tà, thiện hay ác, địa vị cao thấp, võ công mạnh yếu, thì điều duy nhất có thể làm lúc này là cố gắng thoát khỏi lưỡi hái của tử thần. Thiết Thủ cũng không phải là ngoại lệ, anh ta muốn thoát được hiểm cảnh này thì ngoài bản lĩnh thượng thừa ra sinh tử tồn vong còn phải dựa vào vận khí. Thời vận không đến thì dù có cố gắng cách mấy cũng khó lòng mà thoát được kiếp số đã định. Toán người Ân Thừa Phong lãnh huyết Chu Bá Vũ lúc này đang trùm vào một chỗ. Có được một chút điểm tựa, Ân Thừa Phong lập tức cứu nguy cho đồng bọn, chỉ còn một cơ hội sống thì chúng ta cũng không được phép từ bỏ nó. Ân huynh đừng lo, có tôi tới đây. Trong tình thế như thế này thì khinh công trác tuyệt chính là lợi thế của truy mệnh. Nhưng như đã nói, dù là tuyệt thế cao thủ thì cũng còn phải coi lại số mệnh dư lào. Những tảng đá văng bay không có quy luật đã khiến cho họ không dễ tương cứu được nhau, trong khoảnh khắc đã không còn cơ hội. Trong tình cảnh thảm khốc đó chỉ còn có hai người không bị uy hiếp đến tính mạng là Vô Tình và Đường Tiêu Vũ trên tháp của Kim Đình, nhưng trái tim của hai vị đầu lĩnh lúc này cũng đang cực kỳ bấn loạn, chấn kinh hoàng hốt đến đỉnh điểm sợ hãi. Vì cả hai người đều biết rằng cho dù bản lĩnh của họ có cao cường đến đâu thì cũng không thể nào cứu vãn được tình hình trước mắt, ngoài sự hỗn loạn về mặt tâm lý, đau thương, vấn vương, giận dữ, họ không còn làm được gì khác. Lúc này trong tay của họ có hai người quan trọng bị trúng kịch độc là Diễm Nhi và Đào Hoa. Đã biết đây là cây bẫy mà vẫn đâm đầu vào Tiểu Dư huynh, đúng là đồ mốc nhất thiên hạ này. Chất độc này mạnh đến mức Diễm Nhi có nội công khá cao nhưng vẫn không thể ngăn được độc lan tỏa đi sâu vào kinh mạch. Ta không ngốc mà là dại gái, ta nhớ muội đến điên cuồng phát dại, từ nay ta sẽ không để cho muội rời xa ta nữa. Bên này cảnh Lâm Ly Bi Đát cũng đang được diễn sâu. Chủ nhân người hãy mặc kệ nô tài người, mau đi đi. Đào Hoa ngươi đừng có sợ, hãy dáng cầm cự. Tình trạng của Đào Hoa còn thê thảm hơn Diễm Nhi, trong phút chốc chất độc đã đi thẳng vào tim, chỉ sợ lúc này thần tiên giáng hạ cũng khó đường cứu chữa. Còn nhớ ta đã nói dù phía trước có gian khổ thế nào, chỉ cần có ngươi đi cùng ta sẽ trở lại là Đường Tiêu Vũ anh hùng cây thế. Nay Đường Tiêu Vũ đã trở về, sao ngươi lại bỏ ta mà đi vào lúc này cơ chứ? Thấy Đào Hoa trong cơn nguy kịch, Đường Tiêu Vũ như phát cuồng phát dại, mọi ý chí lúc này của ông ta đều đã sụp đổ. Muốn kẻ địch phải chịu sự đau đớn như dao cắt cả về thể xác lẫn tinh thần, đó chính là mục đích cạm bẫy này của Đường Thập Ngũ. Đường Thập Ngũ ngươi còn tàn nhẫn và đáng sợ hơn ma quỷ gấp trăm ngàn lần. Đường Tiêu Vũ chúng ta mau đi, biết nơi này không thể ở lâu. Vô Tình nhanh chân tẩu trước. Không, ta không đi. Đường Thập Ngũ ngươi là tên xúc sinh trời đánh, bạn gọi không đi. Đường Tiêu Vũ vẫn ngồi lì ở đó ôm xác tình nhân khóc lóc. Vô Tình nhanh chóng rời khỏi Kim Đình, vì tuy anh ta đang rất bối rối nhưng vẫn còn giữ được 3 phần bình tĩnh, vì vậy anh ta mới nhìn thấu được trò đùa dai của tên ác quỷ Đường Thập Ngũ. Hắn dùng 2 con mồi to là Diễm Nhi và Đào Hoa để dụ hai vị anh hùng này xông vào cứu mỹ nhân, nhưng lại không phá hủy Kim Đình ngay mà cho họ thời gian để giày vò tâm can. Toàn quân thất bại, bị tiêu diệt thảm khốc ngay trước mắt, không thể tương cứu, công thêm nỗi đau mất đi tình nhân trong sự bất lực cực độ là sự trừng phạt tốt nhất dành cho địch thủ. Hai điều này đủ để quật ngã hầu như tất cả những kẻ được coi là can trường nhất. Có điều âm mưu đã thực hiện được không có nghĩa là Đường Thập Ngũ sẽ hài lòng và buông tha. Hắn cho họ thời gian gặm nhấm nỗi đau rồi cũng một lần quyết quét sạch tất cả. Kim Đình, biểu tượng cuối cùng của Đường môn trăm năm danh chấn, chính là thứ cuối cùng bị hủy trong kế hoạch tỉ mỉ đến từng chi tiết này của y.
Sớm lường trước nên vô tình đã thoát được sát trước cuối cùng này, nhưng còn Đường Tiêu Vũ thì sao? Đường Tiêu Vũ, nếu hôm nay vô tình ta sống sót rời khỏi được nơi đây thì tôi sẽ tận tay giết chết Đường Thập Ngũ, trả thù rửa mối nhục này cho Liên Quân, ông hãy cứ yên tâm mà ra đi. Phù cũng may là ta vẫn còn giữ một viên hồi thiên đan kịp thời phục cho Diễm Nhi để áp chế được độc lực, chứ nếu không thì Diễm Nhi cũng như Đào Hoa không phải hít thở nữa rồi. Nơi nguy hiểm nhất là nơi an toàn nhất bên kia, nơi đó đã tan hoang, chẳng lẽ lại còn nổ thêm lần nữa? Ta cứ đặt Diễm Nhi xuống đó trước rồi đi xem tình hình của những người khác vậy. Từ trên cao Thiết Thủ đã phát hiện ra vô tình đại sư ca còn sống, thật là tốt quá rồi. Diễm Nhi muội cứ yên tâm, dù có phải hy sinh tính mạng ta cũng phải đưa nàng rời khỏi địa ngục trần gian này. Lúc này vô tình tin rằng trời không diệt tuyệt con người bao giờ, chỉ cần có tự tin là sẽ có được kỳ tích thần kỳ. Anh ta đã đúng nhưng chỉ đúng một nửa, vì người tính không bằng Đường Thập Ngũ tính, nơi anh ta đến lại một lần nữa phát nổ như thường. Thiết Thủ nhìn thấy tất cả chấn kinh hoảng hốt vô cùng, anh ta lập tức phóng xuống tương cứu, nhưng vụ nổ chưa dứt chính bản thân anh ta cũng thành nạn nhân, chấn lực hất văng anh ta ra xa. Khi khói bụi tan đi, anh ta đã đến được nơi mình muốn, nhưng lại không thể tin vào mắt mình. Đại sư ca ỷ vân tỏa của đại sư ca đã bị hỏng rồi, thế còn người đâu? ỷ vận tỏa kiên cố như thế mà cũng bị vỡ thành trăm mảnh, còn tình hình của Diễm Nhi và vô tình quả thật không ai dám nghĩ đến nữa. Sau nửa canh giờ, những tiếng nổ hủy thiên phá thạch cuối cùng cũng chấm dứt đường môn trăm năm uy nghi sừng sững, giờ chỉ còn lại là tro tàn đổ nát. Những người còn thở lúc này cũng dần hồi tỉnh, lồm cồm tìm cách thoát ra, nhìn tới nhìn lui tìm mãi thì loanh quanh đâu đó thần chết nhặt sót, để lại được khoảng hơn 20 người còn sống. Khắp nơi toàn là cảnh chết chóc, xác người ngổn ngang thảm liệt vô cùng. Những người may mắn sống sót thì lúc này trong lòng họ chỉ có sự trống rỗng và bi thống không gì miêu tả được. Có lẽ lúc này những linh cảm xấu trong họ là không thể tránh khỏi, nhưng cơn ác mộng trần gian này vẫn chưa đi đến hồi kết thúc. Một luồng kinh lực bỗng từ đâu phát ra khiến hai người đứng gần nhất lập tức mất mạng. Đám bổ khoái không khỏi giật mình, nhất thời chưa hiểu chuyện gì. Đúng như dự đoán ban đầu, dù thuốc nổ có được phân bổ chính xác thế nào thì vẫn sẽ có vài con mồi thoát được mẻ lưới này, nên ta đành phải tự tay giải quyết, thu dọn tàn cuộc vậy. Công việc dọn dẹp của ta bắt đầu thôi. Ở một nơi không quá xa đường môn, trong một ngôi miếu hoang, lúc này có một sự kiện lớn đang xảy ra. Trong miếu có một bức tượng Phật đã cũ lâu ngày không người quét dọn nên bụi phủ thời gian. Bỗng bức tượng này dịch chuyển để lộ ra một cầu thang bên dưới, từ dưới cầu thang có tiếng hoan náo, rồi một người từ từ bước lên. Người đó chính là Đường Thập Ngũ. Chưa kịp hít hà không khí thì đã có một tiếng hỏi vọng lại. Đường Thập Ngũ, ngươi vẫn khỏe chứ? Nguyên Nhan Quyết ư? Trong khi chờ đợi, trẫm luôn nghĩ sẽ nói câu gì đầu tiên khi gặp ngươi, nhưng cuối cùng trẫm quyết định chọn câu này. Chúc mừng ngươi Đường Thập Ngũ. Chúc mừng ngươi trước khi chết đã tự tay hủy diệt đi tất cả, đến thật ung dung và đi cũng tự tại. Đường Thập Ngũ ngay khi bước lên khỏi mật đạo đã bất ngờ nhận ra có người ở sẵn đón chào y. Người này là Nguyên Nhan Quyết, ông ta làm sao có thể biết được Đường Thập Ngũ sẽ đến đây mà đón lõng như vậy. Bổn tọa có chết hay không là điều chưa thể nói trước, nhưng có thể khẳng định có bạn từ phương xa đến, nhất là bạn mấy mươi năm không gặp, đúng là chuyện đại hỷ. Tiếp đó là một nụ cười rất tự nhiên, cười rất sảng khoái, giống như toàn bộ sự kinh ngạc mà Nguyên Nhan Quyết muốn dành cho anh ta không có gì là đáng kinh ngạc, mà ngược lại nó như một trò cười. Không lẽ chuyện này anh ta đã biết từ trước sẽ xảy ra? Gương mặt của Nguyên Nhan Quyết từ tự tin nay lại phải chau mày nghi hoặc. Thuộc hạ của ngươi đâu? Một trong những nghi hoặc đã buộc Nguyên Nhan Quyết phải lên tiếng. Tuy lão bằng hữu không phải cùng tộc người với ta, nhưng chắc cũng đã nghe nhiều chuyện xưa rồi chứ. Muốn đối phó với Nguyên Nhan Quyết và một nhãi nhép cần gì dùng tới thiên binh vạn mã, chỉ một mình bổn tọa là đủ rồi. Lúc này ở tàn địa đường môn, Nguyên lão vương đang ra sức quát nạt thị uy đám tàn quân. Ngoài lão phu ra, hôm nay những người có mặt ở đây đều phải chết hê hê. Nhìn như lúc này quần áo chỉnh tề nếp là thẳng tắp, dầu thơm điếc mũi, không hề giống với một người vừa may mắn thoát chết chút nào. Cái bẫy này do Đường Thiên Chương đặt ra, do đó y hiểu rất rõ những chỗ phân bố thuốc nổ sẽ phát tác ở đâu, nên vẫn bình an vô sự, bụi không dính người. Không ngờ Nguyên lão vương lại cùng một ruột với Đường Thập Ngũ bắt tay với hắn để hủy diệt cơ nghiệp mấy trăm năm của tiền nhân. Hắn ta không phải là Nguyên lão vương. Lúc này khi nhìn nhận kỹ lại Đường Độc đã biết kẻ đứng trước mặt là Nguyên lão vương giả mạo. Trong đường môn này, người có thuật dịch dung cao hơn lão phu một bậc chỉ có một người, đó là Đường Thiên Chương. Thông minh lắm nhưng chỉ tiếc là đã quá muộn rồi ông già. Lão độc vật trên Đường Thiên Chương này là người như thế nào? Hắn ta là một kẻ đáng chết, nhưng lại rất khó chết, nhìn bên ngoài bình thường như nông dân nhưng thực ra lại không hề bình thường chút nào. Hắn không phải là người bình thường mà là một kẻ ác tội đáng muôn thác. Trong cảnh tang thương này mà Đường Thiên Chương vẫn còn ra tay tàn sát bàng bối, không chịu được cầm đao lao lên đầu tiên. Thấy vậy Chu Bá Vũ và Truy Mệnh cũng phóng theo tiếp ứng. Địch ta đã rõ ràng, thay vì khoanh tay chờ chết thì tốt nhất là cùng xông lên. Nhưng có ba người thân vẫn bất động, một là Đường Thiên Chương,
cuối cùng cũng có kẻ chủ động hiến thân mình tốt lắm. Hai người bất động, còn lại là Thiết Thủ và Đường Độc. Hai người này họ còn đang thăm dò quan sát kẻ địch hay là đã bị trọng thương đến mức không còn sức động thủ. Kẻ đến trước thì được chết trước, không thấy Đường Thiên Chương động thân nhưng đao của Bàng Bối chém xuống thì đã bị chật rồi. Hai tay của Đường Thiên Chương chụp lại một đạo khí tím phát tán ra rồi vung nhẹ tay đã trúng ngay sườn của Bàng Bối. Ngươi hãy đi đầu thai kiếp khác đi. Bàng Bối tu vị không phải tầm thường nhưng Đường Thiên Chương thâm tàng bất lộ thực ra lại là cao thủ bậc nhất nên anh ta ắt phải trúng chiêu. Một chưởng này đã vô hiệu hóa Bàng Bối đẩy văng anh ta đi, nhưng không chỉ có thế, lục phủ ngũ tạng của Bàng Bối đã bị chưởng này của Đường Thiên Chương đánh cho như muốn vỡ nát. Thân bất do kỳ Bàng Bối văng đi như trái banh, nhưng cũng may là nhờ ý chí cầu sinh anh ta trong lúc văng đi vẫn cắm được đao xuống đất, hãm được thân mình không rơi xuống vực, kịp dừng lại trước Quỷ Môn Quan. Người lao vào tiếp theo với cước như lôi giáng là Truy Mệnh, một chiêu truy nhật thế như bão lửa quán đầy cuồng nộ. Nghe danh Truy Mệnh thoái đã lâu, hôm nay được gặp lão phu cũng muốn thử một tí. Biết rõ võ công của Đường Thiên Chương lợi hại nhưng Truy Mệnh dù thương thế đầy mình nhưng vẫn vận hết công lực tấn công quyết ra đòn phủ đầu. Nhưng nào ngờ đối chiêu với anh ta cũng chính là thoái cước truy nhật của Đường Thiên Chương. Kinh ngạc và hoang mang, Truy Mệnh thật không thể ngờ Đường Thiên Chương chỉ trong khoảnh khắc học lóm rồi thi triển được tuyệt chiêu của anh ta để đối quyết. Tinh thần vừa chớm bấn loạn vì khả năng của đối thủ làm cho Truy Mệnh nhận ngay hậu quả. Đường Thiên Chương nhanh chóng chớp lấy cơ hội, chân khí của Truy Mệnh hơi loạn tung cú vô lê. Trong trận hỗn chiến trước đây lão phu đã lén học cước pháp của ngươi, không ngờ hôm nay lại có dịp thử chiêu trên chính thân chủ. Cuộc đời thế sự đúng là khó mà đoán định, ha ha. Vừa vô hiệu hóa Truy Mệnh thì sau lưng của Đường Thiên Chương băng phong kiếm của Chu Bá Vũ cũng đã áp tới nơi. Kiếm lãnh băng băng, hóa ra ngươi là Chu Bá Vũ, kẻ thích tằng tựu lăng nhăng cùng với vợ người, hê hê. Nhắc đến Đường Mị khác nào Đường Thiên Chương vừa cầm dao đâm vào tử huyệt của Chu Bá Vũ. Anh ta lửa giận bốc lên không thể kiềm chế, vừa chửi vừa đánh Đường Thiên Chương như điên. Hê, sai anh hùng lại phản ứng chi mà mạnh dữ dứa. Đại trượng phu dám làm dám chịu, huống chi chuyện đó cũng là bình thường, nếu có trách thì chỉ nên trách vợ của Lam Nguyên Sơn quá ư là lẳng lơ. Nhà ngươi câm mồm đi, không được nói nữa. Cũng như Đường Bạch Thủ, Đường Thiên Chương hiểu biết rõ tất cả những chuyện cơ mật, nhưng chỉ khác ở chỗ là y dùng nó làm vũ khí. Thứ vũ khí đánh vào tâm lý chiến này của Đường Thiên Chương đã mang đến cho hắn kết quả mỹ mãn. Nóng giận làm cho Chu Bá Vũ lộ ra sơ hở, Đường Thiên Chương một chiêu đắc thủ là chuyện đương nhiên. Ngay khi Đường Thiên Chương định ra tay đang xuất Chu Bá Vũ thì có một luồng hàn khí kịch độc áp bức khiến hắn ta phải thu trưởng lại, quay sang quan sát. Luồng kinh lực đó xuất phát của người độc nhất thế gian. Hai chiêu oán độc vô biên của Đường Độc đã bùa vây khóa lấy 7 yếu huyệt trên người của Đường Thiên Chương. Trông sắc mặt của ngươi thì có vẻ như tình hình đang xấu đi trông thấy. Đúng, cơ thể của ta nói với ta rằng đại hạn của ta sắp đến rồi. Nhưng ý chí của ta bảo khi chưa lấy được cái mạng chó của nhà ngươi thì ta đây không được ngã xuống. Rõ ràng là biết không thể nào làm mà vẫn cố làm, thật khá khen cho ý chí của ngươi. Nhưng độc độc chân kinh là môn võ công không phải để cho con người luyện. Việc ta luyện độc độc chân kinh vẫn luôn được giữ tuyệt mật, sao tên súc sinh này lại biết được vậy cả? Ngươi đừng có vờ mèo khóc chuột nữa đi, ta chỉ muốn biết tại sao ngươi vẫn còn sống và còn cam tâm làm chó cho tên nhãi danh Đường Thập Ngũ đó. Chuyện này dài lắm, vốn không thể một câu mà nói hết ra được, ta chỉ có thể nói cho ngươi biết rằng Đường Thiên Chương này chưa bao giờ từ bỏ lương tâm của mình. Ta hôm nay giống như sinh ra không được gặp thời, phải trở thành một kẻ nài ngựa huấn luyện Thiên Lý Mã. Còn Thiên Lý Mã mà ngươi nói đó là Đường Thập Ngũ sao? Đúng vậy, khi trên dưới Đường môn trong mắt chỉ còn có Đường Tiêu Vũ thì riêng lão phu là nhìn nhận được ra Đường Thập Ngũ là người có tương lai hơn, và thực tế hiện nay đã chứng minh điều đó. Ta cũng đã nghĩ nếu sau lưng không có cao nhân chỉ điểm thì Đường Thập Ngũ không thể có ngày hôm nay, ta chỉ không ngờ người đó lại chính là ngươi thôi. Tên Đường Thiên Chương này hóa ra lại là sư phụ của Đường Thập Ngũ, chả trách tu vị của hắn ta lại lợi hại đến thế. Tại sao các ngươi lại phải hủy diệt di sản của Đường môn? Diệt Đường môn nói cho cùng chỉ có ta và quần hùng Trung Nguyên là đang đối kháng với các ngươi. Rốt cuộc các ngươi là đang bị điên hay ngu ngốc? Vấn đề này đơn giản thôi nhưng ta không dành để trả lời vì ta đã thấy được quỷ kế của nhà ngươi. Đường Thiên Chương lập tức lao vào tấn công Đường Độc ngay. Ngươi muốn kéo dài thời gian để Thiết Thủ và đồng bọn khôi phục lại công lực liên thủ với ngươi à? Đừng hòng vọng tưởng. Nhưng thực tế tình hình của Thiết Thủ lúc này rất nguy cấp. Đường Độc nếu có muốn hoãn binh chờ đợi chỉ e là cũng phí công vô ích mà thôi. Lão độc vật, nếu ngươi muốn tìm hiểu ngọn ngành thì hãy xuống mà hỏi Diêm Vương đi. Đường Độc vừa lộn người né tránh được một chiêu bất ngờ thì giờ lại phải tiếp sát Hải Vô Nhai, khí thế còn kinh hãi hơn. Đường Thiên Chương dự liệu Thiết Thủ không thể nhất thời ứng chiến ngay, nhưng y không dám mạo hiểm lập tức tốc chiến tốc thắng để phòng ngừa hậu họa. Đường Độc biết khó lòng kéo dài thêm nên dốc sức tung Niết Bàn Độc Thủ ấn ra đối quyết, nhưng ông ta lúc này như lá rơi trước gió, công lực suy kiệt, lập tức thất thế trước Đường Thiên Chương.
Nhất trường thiền của Đường Thiên Trương nhanh chóng đánh thẳng vào ngực của ông ta. Lão độc vật, ngươi đã tận số rồi thôi thì chịu chết đi vậy. Dù bị trúng chưởng nhưng một nụ cười bí hiểm lại xuất hiện trên mặt của Đường Độc khiến Đường Thiên Trương giật nảy mình. Tên bại hoại bạo tàn bất nhân tính kẻ tươi số chính là nhà ngươi đấy. Thì ra thương thế của Thiết Thủ chỉ là giả vờ mà thôi. Một chiêu luyện hỏa phẫn quyền như búa tạ đánh thẳng vào lưng của Đường Thiên Trương. Đường Thiên Trương suy đoán trong nhất thời Thiết Thủ sẽ không thể động chiêu, mọi thứ như đã trong tầm tay của hắn, nhưng đáng tiếc không được như ý rồi. Tại sao lại phải hủy diệt Đường môn? Cùng một câu hỏi đó, cùng một thời gian đó, nhưng địa điểm hỏi thì cách xa đám người Đường Độc ngoài xa cách mấy mươi dặm. Nhìn sắc mặt và thái độ của ngươi thì tựa hồ như ngươi không có ý định lấy tính mạng của ta ngay lúc này. Thứ mà chậm muốn thì nhất định sẽ có, đại cục đã định rồi, ngươi có muốn tránh thì cũng không thể tránh được. Ghê gớm thế cơ à? Vậy có rượu ở đây không? Chỉ có rượu Dương Nải ngươi ghét nhất mà thôi. Được, hay lắm, mang rượu ra đây đi, ha ha. Rượu được mang ra, hai người ngửa cổ lên tu ưng ực. Mẹ kiếp, loại rượu này vẫn có vị quái dị y như 14 năm trước, khó uống chết đi được. Loại rượu này ai cũng thấy ngon, chỉ có ngươi là không ngon thôi. Rượu của Kim Quốc ta là dành cho những nam tử Hán hào sảng, lỗi lạc ngươi thì chỉ biết dùng đến thủ đoạn thì tất nhiên là không uống được rồi. Không biết là ai luôn giấu đầu lòi đuôi nấp trong bóng tối không dám nhìn thấy mặt trời, hóa ra là hắn đã biết sự có mặt của ta. Đối phó với kẻ ti tiện như ngươi, nếu quang minh chính đại thì chỉ có chuốc họa vào thân. Xem ra tên A Đầu Đường Nựu cũng vì không thắng nổi lý lẽ của ngươi nên mới to gan phản bội lại bổn tọa. Ngươi sai rồi, nguyên nhân thực tế thì nó chính là con gái của ta. Sao cơ? Đường Nựu là con ngươi? Không thể nào, năm xưa ta gặp Đường Nựu lúc đó nó mới chỉ có 2-3 tuổi. Ngươi dù có anh minh đến đâu thì cũng không thể đoán trước được sự tình. Chuyện này dài lắm, có điều chuyện đã qua lâu rồi không nên nhắc đến nữa. Lạ lùng là Đường Thập Ngũ không có biểu hiện tức giận, vì thông tin hắn nói ra thì sự tức giận đó sẽ dành cho người khác. Nếu lời của ngươi nói là sự thật thì bổn tọa rất lấy làm tiếc, vì nửa canh giờ trước bổn tọa đã lỡ tay lấy mạng của A Đầu đó rồi. Nghe xong Nguyên Nhan Quyết tai như có tiếng sấm nổ. Cô y nói ra cái chết của Đường Nựu để xem thái độ của Nguyên Nhan Quyết thế nào, nhưng đồng thời Đường Thập Ngũ cũng ngầm vận kình sẵn sàng, chỉ cần đối phương có sự kích động là hắn sẽ lập tức ra tay. Cả hai người đều dùng lời nói để thăm dò thái độ của nhau. Hê sống thì cũng phải chịu tội, vậy chi bằng chết là tốt hơn, đau ngắn lại vẫn tốt hơn đau kéo dài. Sát lực của thông tin này không được như ý làm Đường Thập Ngũ khá bất ngờ, vì phản ứng của Nguyên Nhan Quyết quả thật làm cho người ta thất vọng. Trở về vấn đề chính đi, khó khăn lắm nhà ngươi mới đoạt được ghế môn chủ, vậy cớ sao lại hủy diệt Đường môn? Chẳng lẽ là vì chậm sao? Hừ, lần này ngươi sai rồi Đường Thập Ngũ, ta đây bảo đảm Đường môn chân chính vẫn không hề bị hủy diệt. Lúc này ở đống tro tàn Đường môn cảnh tượng thảm liệt vẫn chưa dừng lại. Đường Thiên Trương không ngờ Thiết Thủ còn sức để tham chiến nên lãnh chọn luyện hỏa phẫn quyền vào lưng. Ngó ra sau thì trước hở tơ hơ nết bàn độc thủ ấn của Đường Độc cũng đã đánh thẳng vào ngực của y. Hai người liên thủ khoảnh khắc quyết định đã làm Đường Thiên Trương như diều đứt dây bay đi. Không biết pha tập kích này thành công được bao nhiêu phần, hy vọng có thể hạ được hắn, nếu không bọn ta sẽ nguy to. Trong lúc thân như lá bay trong gió, hồi ức dĩ vãng lại hiện lên trong đầu của Đường Thiên Trương. Sư phụ đệ tử đã không phụ lòng của người con, nay đã trở thành môn chủ của Đường môn. Khinh địch là địa kỷ của binh gia Đường Tiêu Vũ, thất bại là đã có trong suy tính từ trước, nhưng hình như kết quả này đã làm cho con rất vui sướng. Đúng vì đệ tử thấy được những nỗ lực của mình đã không bị uổng phí. Cuối cùng cũng đã đạt được bước đi quan trọng như mơ ước của chúng ta. Phía trước con đường đi còn dài, chỉ mới bước được một bước thì không có gì đáng để vui mừng. Người đừng quên Đường môn trong tay con chỉ là một nỗi sỉ nhục đối với chúng ta mà thôi. 15 năm, chỉ cần 15 năm nữa đệ tử sẽ sáng lập ra một Đường môn mới đáng để cho chúng ta tự hào. Chờ đợi không phải là vấn đề của chúng ta, vấn đề là việc chờ đợi đó có đáng hay không thôi. Vì Đường môn trong mơ ước, dù chờ thêm 6 vạn năm ta cũng chờ được, vì thiên hạ nhất đường không chỉ là ước mơ mà còn là lý tưởng sống của ta. Vì vậy trước khi Đường môn độc bá Thần Châu ta không thể chết được. Ta tuyệt đối không thể chết. Chợt bừng tỉnh sau cơn mộng mị, Đường Thiên Trương thét lớn, thân hình lập tức phát động Đằng Vân Ngự Phong thân pháp. Ông ta quả đúng là tuyệt thế cao thủ, chỉ trong tích tắc đã hạ cánh an toàn. Đường Thiên Trương chân đạp lên cầu dây xích, tính mạng không hề mảy may suy xuyển. Nhìn thấy vô tướng Thiên Thông Bác Đại Tinh Thâm của Đường Thiên Trương phát ra hộ thể, hy vọng chiến thắng của Đường Độc lập tức tiêu tan. Tuy vậy nhưng đòn hợp bích vừa rồi của hai cao thủ cũng làm trọng thương được Đường Thiên Trương, tuyệt đối ta không được để cho hắn có cơ hội hít thở. Thiết Thủ thấy Đường Thiên Trương không bị hạ, lập tức lao tới, toàn tính dồn bức đối thủ, nhưng tắt điện ngã xuống, lực bất tòng tâm vì khí lực tổn hao và nội thương không nhẹ. Hỏng rồi, công lực của mình lúc này nếu kích phát hết cỡ chỉ sợ không phát đủ được 4 thành. Đường Độc ở ngay phía sau cũng không khá khẩm gì cho cam, gương mặt của ông ta bắt đầu nhăn nhúm, cộng thêm nội thương quá nặng làm cho quá trình lão hóa của ông ta diễn ra nhanh hơn.
Không bị đám thiết thủ công gấp Đường Thiên Chương dùng vô pháp biến thành yêu pháp không những có uy lực kinh người mà khi luyện đến hóa cảnh thì có thể sử dụng bất cứ môn võ học nào trên thế gian. Ông ta dần hóa giải cho chất kịch độc thổ cùng máu ra ngoài. Đường Thiên Chương này quả thực rất lợi hại, nhưng một chảo của Đường Độc lúc nãy không phải chỉ để gãi ngứa, hình như xương ngực đã bị gãy ta nguy mất. Hắn ta luyện môn thần công gì mà có thể đẩy được độc của ta ra ngoài nhanh như thế nhỉ? Quả là lợi hại thay cho Độc Độc chân kinh danh bất hư truyền. Cũng may ta đã uống giao trì tịnh thủy từ trước để đề phòng, nếu không thì đã nguy rồi. Giao trì tịnh thủy là bảo vật của Đường môn dụng độc vang danh thiên hạ thì ắt hẳn cũng rất giỏi về thuốc giải độc. Giao trì tịnh thủy là một trong những loại thuốc giải độc quý hiếm chỉ có môn chủ mới có và chỉ dùng khi thực sự cấp bách. Mẹ kiếp, lão già gian xảo, Đường Độc là lão đại trong Đường môn nên ông ta cũng biết về thánh dược này. Chỉ tại ta mất sức nên độc nguyên cũng giảm bớt uy lực, nếu không dù có ương linh đan diệu dược thì cũng khó mà còn đường sống. Đúng lắm, lão phu còn sống chứng tỏ vận khí vẫn còn ở bên cạnh ta, hôm nay ta không chết thì các ngươi ắt phải chết. Miệng nói thân động, Đường Thiên Chương đã phát động tấn công rồi. Muốn lấy mạng của lão phu ta đâu có dễ vậy mà. Đường Độc dốc sức xuất ma đà kiếm chỉ cản lại thế công, nhưng phong thiên kế nhật đã được Đường Thiên Chương vận khí tạo ra bức tường cản lại hết độc chỉ đang bay tới. Thuận thế trưởng kình đẩy tiếp tấn công, Đường Độc buộc phải lộn người thoái lui, nhưng thân đi mới được nửa vòng thì truy phong thoái cước copy của truy mệnh đã đá trúng ót của ông ta. Ngươi đừng hòng thoát. Dù mới học nhưng uy lực không hề kém cạnh Đường Độc, chúng phải cước này không thể tự chủ được bản thân nữa. Chân khí hộ thể của Đường Độc cũng tiêu tán mỏng đi nhiều, nay não lại bị trọng kích nên người vừa đáp đất cũng lập tức hôn mê. Lão độc vật khí số nhà ngươi đã tận, cứ đi trước đi, nhưng đứa khác sẽ theo sau ngay thôi, ha ha. Đường Thiên Trường đang xuất đòn kết liễu đối phương thì từ dưới đất không biết kinh khí ở đâu phóng vào người ông ta. Thì ra thiết thủ đã dùng một quyền ngọa hổ tàng long đánh mạnh xuống đất ngăn cản ông ta. Vẫn hết tàn lực, một lần nữa thiết thủ lại cứu thoát Đường Độc khỏi quỷ môn quan. Vài canh giờ trước chắc chắn anh ta sẽ không thể ngờ mình có hành động như vậy. Nguyên nhân chính là họ đang đứng cùng chiến tuyến và anh ta đã động tâm trước tình cảnh này. Dù hai tay anh ta đã luyện thành gang thành sắt nhưng trái tim thì vẫn chỉ là máu thịt mà thôi. Tiểu tử này thật là khốn kiếp, bản thân mình còn lo chưa xong mà lại nhiều chuyện đi lo việc bao đồng. Ngươi muốn giết người thì hãy bước qua xác ta trước đã. Lão phu sẽ chiều theo sở nguyện của ngươi ngay. Cạnh nhau vài câu, hai người lập tức lao vào nhau. Biết ngoài trưởng Đường Thiên Chương còn có cước thiết thủ thi triển xích bích đồng tường tạo thành cái khiên chống đỡ. Võ công quá chênh lệch lại thêm nội lực tiêu hao ta chỉ còn một cách. Đang suy tính thì Đường Thiên Chương đã gia tăng cường độ. Thiết thủ là cái quái gì chứ, hôm nay lão phu sẽ cho ngươi thành đống sắt phế liệu. Thiết thủ bỗng hai tay giật ngược ra sau để lộ lồng ngực, lập tức trúng trường. Nhưng má của Đường Thiên Chương cũng trúng một quyền váng óc. Thân vừa ngã ra, tay của thiết thủ đã nắm lấy kéo mạnh về sau, tay còn lại toàn lực nốc ao vào hàm của Đường Thiên Chương. Mẹ kiếp, chỉ có tấn công tiểu tử này dường như muốn đồng quy vu tận với ta đây. Đại cục đã định, ta không nên dây dưa với hắn. Tu vị quán tuyệt, Đường Thiên Chương lập tức tấn công vào các vết thương trên người thiết thủ. Ông ta cố nén đau hòng thoát khỏi sự khống chế, nhưng đáng tiếc vẫn đánh giá thấp thiết thủ một trình. Vì sự liều mạng của anh ta còn hơn cả ăn nhiều, lúc này anh ta không màng sống chết mà chiến đấu đến cùng, không chỉ cho bản thân mà còn các huynh đệ của mình. Cố gắng cầm cự càng lâu càng tốt, ta tuyệt đối không được gục ngã trước hắn ta. Đúng là điên cuồng say máu, hai quyền của thiết thủ như búa dập mạnh vào đầu của Đường Thiên Trường. Đòn thế quá mạnh, mắt của Đường Thiên Trường như muốn lòi ra, điên tiết một chảo vội hất thiết thủ ra xa. Tên điên khùng này, cút đi cho ta. Vừa ngã xuống, thiết thủ đã vội lồm cồm bò dậy. Muốn xả thân à? Ngươi đừng có mơ. Lão phu đã hứa với Đồ Nhi yêu là khi chưa thấy cả thiên hạ này thuộc về Đường môn thì lão phu vẫn chưa thể chết. Mặt nạ bị hủy, gương mặt nhăn nhúm biến dạng của Đường Thiên Chương dần hiện ra. Vì vậy dù ý chí của ngươi có mạnh đến cỡ nào cũng không giết được ta đâu, cái chết của ngươi là không thể tránh được. Ý chí vẫn còn đó, nhưng đáng tiếc thương thế của thiết thủ quá nặng, công lực yếu xìu nên đòn thế vừa rồi có hiểm cũng chỉ đủ làm cho y lộ ra dung mạo. Bó tay chịu chết những từ này Thiết Mỗ không biết, mà trong cuộc đời của ta lại càng không có. Khi chưa thấy ngươi gục xuống thì Thiết Mỗ ta sẽ không từ bỏ. Lời này của Thiết Nhị gia hình như không đúng lắm, thì phải hãy thay đổi một chút. Băng Phong kiếm thì ra những người còn lại cũng đã hồi tỉnh, đứng lên hướng về phía thiết thủ đi tới trợ thù. Đúng, nhị sư ca chỉ biết đến mình mà quên mất bọn đệ, xem thường bọn đệ. Thiết Nhị gia mà ngã xuống đó thì tôi đây làm sao ăn nói với Gia Cát tiên sinh khi trở về. Tên bại hoại kia, ngươi đã nghe rõ chưa? Tính mạng của bọn ta đều nằm ở đây này, có bản lĩnh thì qua đây mà lấy. Đang lúc đơn đấu còn chưa phân thì giờ đây trước mặt Đường Thiên Chương lại thêm 3 con kỳ đà to vật, ông ta sẽ xử trí ra sao? Đừng có làm ra vẻ huyễn hoặc bí hiểm nữa, trước mắt trẫm lúc này là thực tế, Đường môn đã là bình địa. Vậy ngươi dựa vào cái gì nói là chưa hủy diệt cơ chứ? Hình như ngươi vẫn chưa hiểu được ý của bổn tọa.
Từ trước đến giờ đường môn thực sự chỉ tồn tại ở đây, ngày nào bổn tọa còn sống thì đường môn thực sự vẫn chưa bị hủy diệt. Vừa nói Đường Thập Ngũ vừa chỉ vào đầu mình, thần thái hết sức ngạo mạn. Muốn kiến lập một đường môn như lý tưởng là nguyên nhân chính để ngươi hủy diệt đường môn hiện tại trên đất thục à? Thông minh hơn rồi đấy, bắt đầu ngươi đã hiểu được tâm tư của bổn tọa rồi, không uổng công ta xem ngươi như đại địch duy nhất. Đúng, nếu không hủy đi một đường môn cũ kỹ thì không thể xây dựng được đường môn cách tân của Đường Thập Ngũ này. Đường môn chân chính của ngươi ư? Đường môn hùng bá trong đất thục mấy trăm năm qua mà vẫn không làm cho ngươi hài lòng được ư? So với thiên hạ nhất đường thì đường môn nhỏ bé trên đất thục có đáng là gì cơ chứ? Thiên hạ nhất đường là nguyên nhân ngươi hủy đi cơ nghiệp mấy trăm năm của đường môn à? Đúng, nếu không hủy đi con đường cũ thì làm sao có sức mạnh để khai thiên lập vạn. Vì vậy bổn tọa cũng không ra mặt để đối đầu với quần hùng Trung Nguyên và chú cháu Đường Độc. So với tiền đồ của bổn tọa thì họ chỉ là những viên đá nhỏ làm vướng chân bận cẳng mà thôi. Sự thực nhãn tiền đã chứng minh kế hoạch của ngươi đã thành công. Ngươi bí mật tẩu tán của cải của đường môn đi trước, chỉ lưu lại cái vỏ đường môn để làm mồi dụ kẻ địch vào trong, quả đúng là nhất cử lưỡng tiện. Xem ra người còn biết được nhiều hơn ta tưởng đấy. Bái phục, quá khen rồi, chỉ ít thì trẫm cũng hiểu thiên hạ nhất đường mà ngươi nói là kế hoạch gì. Đó không chỉ là kế hoạch bình thường mà còn là giấc mơ của ta và sử phụ ta. Chuyện này rất dài, ta không thể kể hết ra được, ngươi đừng nhắc đến nữa. Yên tâm, chưa giết được ngươi ta quyết không bỏ đi, cũng như chưa nghe được hết chuyện này ta quyết không bỏ qua. Sát ý trong tròng mắt của Nguyên Nhan Quyết đã mất đi, thay vào đó là sự trông đợi giống như một lão bằng hữu thực thụ. Lúc này những chuyện tưởng chừng không thể nói đều có thể nói ra hết. Thôi đành vậy, chúng ta vốn đã có giao tình như vậy, hôm nay bổn tọa sẽ phá lệ một lần. Cũng như thái độ của Nguyên Nhan Quyết, Đường Thập Ngũ nở một nụ cười phá tan đi băng giá giữa hai người. Chuyện này đã xảy ra từ nhiều năm trước đây, trong câu chuyện giữa một người tên là Đường Thiên Chương và người còn lại là ta Đường Thập Ngũ. Đường Thập Ngũ bắt đầu thao thao bất tuyệt. Khi con người đã có tất cả vinh hoa quyền lực thì thường họ sẽ phát hiện ra mình thiếu đi một người chi giao chi kỷ. Đường Thập Ngũ là một người thiếu thốn như vậy và Nguyên Nhan Quyết cũng đồng bạn tương lân. Vì vậy chỉ cần hoàn cảnh cho phép đưa đẩy, những con người đặc biệt này sẽ từ bỏ ngay thân phận để làm người bình thường, dù biết là mạo hiểm nhưng với họ nó đáng để mạo hiểm. Rốt cuộc 4 chữ cường nhân bá vương mà vạn người luôn bán mạng tìm kiếm là hào quang rực rỡ hay là sự kìm kẹp của định mệnh? Đường Ổn tướng mạo phi phàm, râu nhiều tóc nhiều, là bậc đại trí tuệ, thiên cách trác Việt, thuật dịch dung khó ai bì kịp, vì vậy địa vị của ông ta được xếp vào hàng mãnh tướng và cũng là môn chủ của đường môn. Không tóc nhưng có mày ngài là nhân vật phiền phức nhất đường môn, Đường Thiên Chương. Mấy mươi năm trước đường môn không được hùng mạnh như bây giờ nhưng vẫn tàng long phục hổ. Đường Ổn và 7 đại hổ pháp được xem là nhất môn thất kiếm, trong đó Đường Thiên Chương là người trẻ tuổi nhất trong 7 đại hổ pháp. Với tài năng xuất chúng hơn người, đáng lẽ ra Đường Thiên Chương phải có tương lai sáng lạn, nhưng vì quá ngạo mạn độc đoán nên cuối cùng anh ta bị giáng xuống hàng đồng giai sát sứ. Có điều Đường Thiên Chương vãn không vì vậy mà thay đổi, ngược lại hắn lại càng làm những chuyện ảnh hưởng đến uy phong của đường môn. Cuối cùng vào một ngày Đường Ổn đã nhịn không được nên bí mật đến gặp Đường Thiên Chương nói chuyện phải quấy. Khi đến nơi ông ta hạn hán lời vì thấy Đường Thiên Chương đang nằm ngủ chung với bầy lợn trong chuồng. Người có biết cái tên Đường Thiên Chương này đã thành sự ô nhục của đường môn hay không? Đến nỗi các đệ tử đều không ai muốn nhắc đến cái tên này nữa. Môn chủ ông giết tôi đi thì những phiền toái đó cũng sẽ tiêu tan thôi mà. Chỉ tiếc là năm xưa ngươi đã từng đỡ cho ta một đao, chứ nếu không thì ngươi đã là thây ma rồi. Đã không thể giết được tôi sao môn chủ còn thân chinh đại giá đến đây làm gì? Ta muốn ngươi trả lời cho ta, tại sao lại tự tung tự tác, tại sao ngươi phải đi bôi xấu đường môn? Môn chủ có muốn nghe tôi nói thật không? Đương nhiên rồi, đó là vì đường môn ở đời này đã hết hy vọng rồi, nói trắng ra tôi không phải là nỗi ô nhục của đường môn mà chính đường môn này là nỗi ô nhục. To gan đường môn hôm nay dưới sự chỉ đạo của bổn tọa đã vang danh thiên hạ. Ngài đừng trách thuộc hạ mạo phạm môn chủ và đám người kia chỉ biết ca công tán đức chính là nguyên nhân làm đường môn này suy sụp. Bổn tọa xử sự công chính nghiêm minh cả đời chỉ là vì đường môn này thì có gì là không ổn, vấn đề không xuất phát từ trái tim mà là từ tính cách quá bảo thủ của môn chủ. Những người lãnh đạo như môn chủ luôn yêu thích sự yên ổn giả tạo đến mức không dám nghĩ, không dám tiến lên. Nhà ngươi dám, tôi đã nói hết rồi, nếu môn chủ nghĩ là không đúng thì cứ giết tôi đi cho ngọn mắt. Dù Đường Thiên Chương xuất khẩu cuồng ngôn nhưng thực ra mà nói đã là bá giả thực sự thì không thể chịu cảnh ngồi yên chim chậu cá lồng nơi đất thục bé tí này được. Đối lý vì ẩn ý của Đường Thiên Chương, ông ta đành bỏ đi. Đường Ổn không thể nổi giận vì tận sâu thẳm ông ta không có lý do để nổi giận hạ sát Đường Thiên Chương. Kể từ đó về sau ông ta không gặp lại hắn nữa, không biết là vì ghét hắn hay là sợ hắn. Đích thực không phải người nào cũng có dũng khí dám thắng dám thua. Ngày qua ngày Đường Thiên Chương vẫn tiếp tục cuộc sống như thế, không một ai trong đường môn nói với hắn nửa lời mà chỉ liếc nhìn khinh khi.
Con người phiền toái này dường như không còn tồn tại trong đường môn nữa, cho đến một ngày hắn đã tìm được một đối tượng chịu nói chuyện với hắn. Tại một võ đường giáo đầu bực bội với một tên đồ nhi vụng về làm rối đội hình nên đã đuổi hắn ra khỏi lớp học. Tên danh con này leo rào bỏ ra nơi lẩn khuất ngồi nhìn xa xăm. Bất chợt hắn nhìn thấy những vết chém do đao trên tường, liền dùng máu mũi còn vương của mình gạch lên như đỡ lại các chiêu đao trên đó. Mọi người đều dụng công luyện võ, sao ngươi lại lười nhác tới đây? Nhìn lên thì thấy người nói đang nằm vắt vẻo trên cành cây. Hắn liền đáp, không phải vì tôi lười nhác mà là vì tôi ngốc vụng về tay chân nên bị giáo đầu đuổi học. Những lời phét lác của ngươi không có lừa được ta đâu. Trên vách tường đó là vô danh kiếm chiêu. Nó được ta sáng chế ra khi 16 tuổi, tuy chỉ là thuận tay xuất chiêu nhưng rất tinh thuần, dù là giáo trưởng của ngươi cũng chưa chắc đỡ nổi. Nhưng ngươi thì lại phá giải được nó một cách dễ dàng. Ngươi là người có thiên phú về võ học hiếm thấy, thì đã sao chứ, nếu được lựa chọn thì tôi nguyện đổi sự thông minh này để có bố mẹ của tôi, chỉ tiếc điều đó là không thể. Tên tiểu quỷ này thực là thú vị, song thân của ngươi làm sao mà chết, xả thân vì đường môn nên bị bọn võ lâm Trung Nguyên giết hại. Chính vì vậy mà ngươi đem lòng oán hận đường môn nên không muốn học võ công của đường môn. Không, chỉ vì tôi biết dù có luyện võ cho giỏi thì cũng không thay đổi được vận mệnh, không thay đổi được đường môn này. Nghĩa là sao chứ? Đường môn có vẻ như hào khí bừng bừng nhưng thực chất thì đang suy tàn. Mỗi người ở đây đều mong muốn sau này sẽ trở thành đại anh hùng dương danh thiên hạ, nhưng bọn họ lại không hiểu phải làm thế nào mà chỉ biết tự huyễn hoặc bản thân mình. Cuồng ngôn là tội đại nghịch bất đạo, môn chủ mà nghe được thì ngươi tàn đời, cùng lắm là chết thôi, mà dù sao dưới sự lãnh đạo của môn chủ đường môn sẽ càng ngày càng lụn bại, sẽ không có hy vọng gì nữa. Là một người chết hay là một người sống vật vờ, tôi thà chọn vế trước. Tình hình quả thật là không thể thay đổi hay sao? Không còn có một cách khác phải cho tôi làm môn chủ đường môn. Hiện trạng của đường môn sẽ không vì câu chuyện này mà thay đổi, nhưng cuộc đời Đường Thiên Chương lại có một sự thay đổi cực lớn. Mấy ngày sau, đệ tử đường môn chứng kiến Đường Thiên Chương uống rượu say bị rơi xuống vực thăm, ai nấy đều cảm thấy vui mừng. Nhưng chỉ riêng Đường Thập Ngũ thì không, vì cậu ta biết sẽ không còn ai nói chuyện với cậu ta nữa. Nhưng cậu ta không ngờ tâm trạng buồn chán đó chỉ kéo dài trong nửa ngày. Buổi tối hôm đó khi đang ngủ, cậu ta đã bị một người lạ bắt cóc đem đi. Ngươi là ai, sao lại đưa ta đến đây? Dù không nhận ra dung mạo của ta nhưng cũng biết được giọng của ta chứ hả? Hóa ra ngươi đã giả chết, nếu không làm như vậy thì sao che được tai mắt để bồi dưỡng cho một người chủ tương lai của đường môn. Ông nói cái gì vậy? Muốn làm chủ vận mệnh thì chỉ có thể làm người chơi cờ chứ không thể là quân cờ được. Để bước lên được đỉnh cao thì ngoài vận khí ra còn cần có thực lực. Vận khí thì chỉ có ông trời mới cho ngươi được, ta đây chỉ có thể giúp ngươi phát triển thêm tiềm năng để không uổng phí một nhân tài. Có làm cho đường môn xưng bá Thần Châu được hay không là tùy thuộc vào nỗ lực của ngươi. Ta đang nói đến một giấc mơ mà chỉ có ta và ngươi mới đủ tư cách để mơ về nó. Nhưng đáng tiếc là giữa chúng ta vẫn có một số điều hiểu lầm. Chẳng lẽ ngươi cũng giống như bọn Đường Ổn, chỉ biết nói mồm, chỉ là một kẻ sợ trước sợ sau, đặc biệt sợ thua? Đúng là ông đã hiểu lầm tôi, giấc mơ của tôi không giống như ông. 15 tuổi tuy nhỏ nhưng tôi cũng có quy tắc sinh tồn của mình, điều tôi muốn làm tôi sẽ làm cho đến cùng. Ý của ngươi là sao? Thiên hạ nhất đường hùng bá giang hồ là cái quái gì? Đường môn trong mộng của tôi không phải là một môn phái mà phải là một hoàng triều, một đường triều mới thịnh trị hơn hẳn đại đường khi xưa. Hà hà, rất có chi khí trước mặt ngươi, ta đây còn thấp hơn một bậc. Ai cao ai thấp không quan trọng, quan trọng là ông có gan giúp tôi biến giấc mơ đó thành hiện thực hay không mới là quan trọng. Người dám bái ta làm sư thì ta đây dám theo ngươi. Sư phụ, con Thiên Lý Mã gặp được nài ngựa giỏi. Lúc ấy Đường Thập Ngũ chỉ mới 9 tuổi, một đời bá sát tranh hùng chính thức bắt đầu. 6 năm sau đêm định mệnh ấy, dưới sự giúp đỡ tận lực của Đường Thiên Chương, Đường Thập Ngũ cuối cùng cũng áp đảo quần hùng đường môn, trở thành vị môn chủ trẻ tuổi nhất trong lịch sử. Năm đó Đường Thập Ngũ mới chỉ 15 tuổi, cậu ta nói rằng cứ mỗi 15 năm sẽ thực hiện một chuyện kinh thiên động địa. Lần đầu nó đã được hoàn thành, vậy lần thứ hai nó sẽ thế nào? Xem ra chuyện này phải đi hỏi một người, đó là Nguyên Nhan Quyết. Chả không ngờ vừa nói vừa nốc, cuối cùng thì cũng uống được loại rượu khó nuốt này. Rượu ngon hay dở còn tùy thuộc vào tâm tình của người uống nó. Lúc này tâm trạng của ngươi đang rất tốt. Uống rượu cũng như tỷ võ vậy, cũng cần có một đối thủ xứng tầm như vậy, tâm trạng mới có sự phấn chấn. Điều có thể nói đã được nói hết, ngươi có cần bổn tọa bổ sung đính chính thêm điều gì nữa hay không? Không nhiều, chỉ có 2 vấn đề nhỏ nhưng trẫm không muốn hỏi nữa nên dừng lại ở đây thì sẽ tốt hơn. Cũng có lý, bổn tọa cũng sợ ngươi biết càng nhiều thì lại càng thêm thích bổn tọa, vì vậy mà sẽ không dùng toàn lực đấu với ta. Trẫm bảo đảm mỗi một quyền đấm lên người ngươi sẽ không bị bớt xén đi đâu. Nhất ngôn vị định. Lời nói vừa dứt cũng là lúc số phận của cổ tự này đã chấm dứt rồi. Đấu đi. Đường môn tứ tuyệt đấu với Thiên Địa Bá Quyền, 2 đại tuyệt thế cao nhân đã lao vào nhau. Cùng lúc tại nơi mà vài canh giờ trước là Đường môn băng kiếm của Chu Bá Vũ đã gãy nát đao của Bàng Bối cũng vậy, nhưng Đường Thiên Chương lúc này thực sự đã rơi vào hiểm cảnh. Cước của Truy Mệnh, kiếm chỉ của Chu Bá Vũ,
trường của bàng bối đã nhất loạt đánh vào ông ta. Nhưng bấy nhiêu đó là vẫn chưa đủ, khí kình hộ thể của Đường Thiên Chương vẫn còn dày lắm, hắn vận kình phản kích đã thương lại 3 người ngay lập tức. Thiết thủ từ phía sau tính ra đòn cuối nhưng quyền vừa chạm mặt thì bụng cũng trúng chiêu. Chả mọi người đã vận toàn lực mà vẫn không áp đảo được hắn, chẳng lẽ hôm nay không còn đường sống trở về? Hê hê, kình lực yếu nhớt giống như lấy trứng trọi đá, các ngươi chả ra làm sao cả. Ý trời khó thoát, cuối cùng người thắng lợi vẫn là lão phu. Sau trường đẩy lui thiết thủ về phía sát bờ vực, Đường Thiên Chương lập tức lao đến quyết kết liễu kẻ mà hắn lo sợ nhất lúc này. Không nhất định phải có đường sống, chỉ xem là có người chấp nhận hy sinh hay không thôi. Trong giây phút quyết định sinh tử, thiết thủ đột nhiên sử dụng môn võ công căn bản lấy nhu chế cương thái cực thôi thủ ra khống chế hai tay của Đường Thiên Chương. Đang kinh ngạc vì bị một chiêu tầm thường khống chế, Đường Thiên Chương còn kinh hãi hơn muôn phần khi thiết thủ đã có quyết định, không ai ngờ tới lôi hắn cùng lao xuống vực sâu vạn trượng. Các huynh đệ hẹn kiếp sau tái ngộ. Tiếng kêu réo vang lên, mọi người đều kinh hãi lao đến, nhưng mọi thứ đã diễn ra quá nhanh mất rồi. Vực sâu ngàn trượng, cho dù võ công có cao đến tuyệt đỉnh thì cũng chết không toàn thây. Nhưng Đường Thiên Chương dường như không hề quan tâm, hắn ta ở trên không vẫn bình tĩnh thổ kình thoát khỏi sự khống chế của thiết thủ. Chỉ tiếc cho ý thiết thủ đã sớm lường trước được sẽ có chuyện này nên anh ta cũng tập trung nội lực vào 10 đầu ngón tay bấu chặt như đỉa, quyết tâm không buông. Tâm niệm của thiết thủ lúc này chỉ còn biết là nếu Đường Thiên Chương bị vô hiệu hóa thì những người còn lại sẽ có con đường sống. Quyết định của thiết thủ tuy bí thống điên cuồng nhưng suy cho cùng đây là cách duy nhất để vớt vát tình thế đang cực kỳ bi đát. Thiết thủ đã xả thân vì nghĩa lớn muốn mọi người sống sót để tiếp tục truy tìm Đường Thập Ngũ, không cho hắn làm loạn đòi lại món nợ máu cho cả ngàn người. Đường Thiên Chương nếu hắn không chết thì mọi người sẽ chết, vì vậy cho dù là công hay tư thì đều phải tiêu diệt cho được hắn ta. Những người ở bên trên dù có ngốc nghếch cách mấy cũng biết rõ di nguyện của thiết thủ, nhưng hiểu và làm vẫn là hai chuyện hoàn toàn khác nhau. Sợi dây thòng lọng lập tức được truy mệnh quăng ra, nhưng vì thiết thủ nằm dưới nên sợi dây phải cuốn lấy chân của Đường Thiên Chương. Lực rơi của hai người quá mạnh, suýt chút nữa đã kéo truy mệnh xuống cùng nếu không có hai người Bàng Bối và Chu Bá Vũ kịp thời giữ lại. Hãy cố giữ nhé, đừng có buông tay. Nếu là bình thường việc kéo ba người này lên không có gì khó, nhưng lúc này ai cũng như đèn dầu đã cạn lực bất tòng tâm. Tam sư đệ mau buông tay ra đi, nếu không cả đệ cũng bị rơi theo đấy. Không đã là huynh đệ, nếu bảo đệ đứng nhìn huynh phải tan thây thì đệ không làm được. Dù sao thì kiếp số này cũng đã khó thoát, ta nhất định không thể để tên Đường Thiên Chương này được đắc lợi. Thiết thủ liền buông tay để ép truy mệnh phải buông dây, nhưng Đường Thiên Chương đã khôn như giận chộp lấy anh ta. Ông ta hiểu rằng nếu để thiết thủ chết thì ông ta cũng phải chịu chung số phận. Sinh mệnh là rất quý giá, chưa đến phút cuối sao ngươi lại vội bỏ cuộc làm chi? Có lẽ thiết thủ đúng là đáng chết, nhưng thiên sứ Đường Thiên Chương lại bảo là không. Tình thế lúc này đúng là chéo ngoe vô cùng, người đi săn con mồi lại được con mồi liều mạng cứu người đi săn, cuộc sống này thật lắm điều bất ngờ đến không ngờ. Có lẽ câu người tính không bằng trời tính đã ứng nghiệm, những người giỏi tính toán cũng không lường được, nhưng Chu Bá Vũ lúc này không chịu đựng được đã để vượt chân truy mệnh. Thế là ôi thôi, lúc đầu chỉ có 2 giờ đây lại thêm truy mệnh cùng lao xuống vực. Nhưng ai đã quên sự có mặt của Đường Độc ở đây thì nên xin lỗi, ông ta đã đến như một vị thần tạo nên kỳ tích. Vừa mới tỉnh lại, Đường Độc đã lao tới vận hết tàn lực kéo 3 người lên. Ông ta cả đời chỉ làm chuyện giết chóc, đây có lẽ là lần đầu tiên ông ta ra tay cứu người, nhưng quả báo nhãn tiền thương thế lập tức nặng hơn. Ha ha, thiện báo ác báo chỉ là trò hù dọa trẻ con gạt người mà thôi, thiên hạ nhất đường đang đợi ta, vì vậy ông trời đâu có để cho ta chết được. Thoát được cửa tử trở về, Đường Thiên Chương lập tức ra đòn như cuồng như điên, miệng thì la hét cười nói như điên như dại. Đột nhiên hắn ta nhìn thấy một đóa hoa màu vàng trong tròng mắt nó vừa thật vừa ảo ma, tiếp đó là một màn tối đen như mực, một cơn đau thấu tim, y đã không còn nhìn thấy gì nữa. Thì ra đó chính là ám khí tứ tuyệt hỏa ánh lệ được vô tình phóng vào người hắn. Có cơ hội rồi thấy Đường Thiên Chương nhất thời thân bất do kỳ, Đường Độc lập tức ngư ông đắc lợi. Nết bàn độc thủ ấn toàn lực chống đỡ, còn ít người đỡ được, huống chi lúc này. Đường Thiên Chương đáng chết, hãy trả lại mạng các đệ tử Đường môn cho ta. Không có câu trả lời nào được đáp lại, thân hình của Đường Thiên Chương dần khuất xuống dưới vực sâu vạn trượng. Hết hơi xì khói, cả Đường Độc và Vô Tình đều vô lực rơi xuống. Đại sư ca, Đường Thiên Chương ngươi thông minh tuyệt đỉnh nhưng lại sai lầm khi không tin ông trời có mắt. Ác hiểu ác báo không phải là trò để dọa con nít đâu, con ngươi và ta đều là ví dụ điển hình đấy. Ông không ra tay thì hắn cũng sẽ chết cùng tôi, vì sao lại liều lĩnh như vậy? Cả ta cũng không thể hiểu tại sao lại làm như vậy, chỉ biết trong lúc nguy cấp trong lòng bỗng không còn muốn các hạ phải chết. Có lẽ là vì các hạ đã từng xả thân cứu ta. Ta không có muốn mình phải nợ ai, cũng có thể là những việc tốt mà ta làm được quá ít nên cố chút cho thanh thản nơi Cửu Tuyền. Dù sao trước khi chết ta cũng kịp làm một việc tốt rồi, chỉ mong Diêm Vương lúc gặp sẽ niệm tình mà nương tay cho ta, ha ha.
Nếu ông đã thực tâm hối cải thì hãy hứa với tôi là sẽ quay đầu, chỉ ít chúng ta cũng có thể bắt tay để đối phó với Đường Thập Ngũ. Đừng nói những lời ngốc nghếch hoang đường đó nữa, thì ra mối họa tiềm tàng của độc chân kinh cuối cùng cũng đã đến. Cho dù các hạ và mọi người có tha thứ cho ta thì độc của Đường môn cũng không buông tha cho ta. Cả đời của ta dùng độc hại người, cuối cùng lại chết vì độc ta chết mà không ai oán gì. Nếu các hạ thấy ta đáng thương thì hãy hứa với ta một chuyện. Hãy tiêu diệt tên Đường Thập Ngũ, đòi lại sự công bằng cho những người đã chết. Hãy thay ta tiêu diệt Đường Thập Ngũ. Thân thể dần tan rã, Đường Độc cũng đã gieo mình xuống vực vì ông ta không muốn độc trên người mình để lại có thể vô tình hại thêm người khác. Ông hãy yên nghỉ đi, Thiết Mỗ đã được cứu sống, nếu không giết được Đường Thập Ngũ Thiết Mỗ thề không làm người. Đang mông lung thì bên dưới có tiếng kêu vọng lên, cứu chúng tôi với. Tiếng kêu cứu yếu ớt tuyệt vọng, cũng may là Thiết Thủ đứng bên bờ vực nên đã nghe được, chứ nếu không thì nó cũng sẽ bị những cơn gió cuốn đi mất. Thì ra bên dưới là hai ông thần Ân Thừa Phong và Lãnh Huyết đang treo lơ lửng, một sợi dây ngay lập tức được ném xuống. Đêm hôm đó mọi người ở lại cắm trại ngủ nghỉ ngay trên đống đổ nát của Đường môn. Tất cả đã kết thúc một cách không thể nào thảm liệt hơn. 8 người sống sót vây quanh đống lửa, hơn ngàn người cuối cùng chỉ còn lại 8 người, đúng là một trận thua quá ư thê thảm. Vạn kiếp mới trùng phùng nhưng lúc này họ lại không hề thấy vui vì đã quá mệt mỏi đau buồn. Một lúc sau mới có người lên tiếng phá tan đi bầu không khí tĩnh mịch nặng nề này. Đại sư ca, tiếng nổ lớn như vậy đệ cứ tưởng sẽ không bao giờ được nhìn thấy huynh nữa rồi. Lúc đó huynh cũng tưởng như vậy, cũng may ỷ Vân Tọa kiên cố đẩy huynh văng đi xa nên mới có thể toàn mạng. Nhưng huynh cũng bị ngất đi, khi tỉnh dậy thấy mình bị chôn trong đống gạch đá, lết ra được một chút thì thấy đánh nhau nên lao vào ăn hôi. Nên như vậy huynh mới trừ được tên Đường Thiên Chương, cứu mọi người thoát chết. Kẻ tà ác đa đoan như hắn cuối cùng cũng phải gặp ác quả. Tội đáng muôn thác, không chỉ có Đường Thiên Chương ông trời còn lưu giữ lại tính mạng cho chúng ta là để mọi người biến đau thương thành sức mạnh, tiêu diệt mối họa căn là tên Đường Thập Ngũ. Đúng vậy, nếu như hôm nay chúng ta toái chí thì thử hỏi làm sao đối mặt với những huynh đệ chiến hữu đã chết oan trong trận chiến này. Hay lắm, dù chỉ còn một người chúng ta cũng vẫn có cơ hội để lật ngược thế cờ này. Đường Thập Ngũ, ngươi hãy nhớ lấy thất bại lần này không phải là sự kết thúc có hậu cho ngươi mà là bắt đầu ác vận của nhà người. Vô tình đã thể quyết chưa trả xong món nợ máu ngày hôm nay thì chưa ngừng chưa nghỉ. Ngôi miếu hoang tàn tạ lúc này đang phải gánh trận chiến kinh thiên động phách của hai đại cao thủ. Kiếm khí của Đường Thập Ngũ, cương quyền của Nguyên Nhan Quyết phủ kín bầu không khí xung quanh. Quyền chúng thì kiếm khí cũng chúng, ngay mới hiệp đầu đã quyết liệt bất phân. Vương quyền của Nguyên Nhan Quyết đúng là bá đạo như sấm, cả Đường Thập Ngũ cũng không dám coi thường, vội lui về vận kình chấn đẩy ra sau lưng. Bên này Nguyên Nhan Quyết cũng phải vận kình hộ thể tống khứ kiếm khí còn lưu phát ra tứ tán. Võ công của hai người một cương một nhu nhưng sát lực tuyệt luân, có sức phá hoại kinh người, ai thắng ai thua trong trận này quả thực rất khó mà đoán được. Mấy năm nay lão đệ làm môn chủ phải xử lý trăm công nghìn việc vậy mà vẫn chuyên tâm tu luyện, thật là đáng nể. Bá quyền của Nguyên Nhan huynh cũng tiến bộ hơn 14 năm trước nhiều, nếu tu vị của bổn tọa kém cỏi thì chắc đã phải đưa tay ra mà đầu hàng rồi. Thôi múa mép đi, dù có mù thì cũng thấy ngươi chưa dở hết ra toàn lực. Đòn thăm dò này bổn tọa chỉ dùng 5 thành công lực vậy, còn ngươi, trẫm ra tay thấp hơn ngươi một bậc, chỉ có 4 thành công lực mà thôi. Câu nói này làm Đường Thập Ngũ cảm thấy bị xúc phạm khá mạnh. Bổn tọa hôm nay nếu có thể sống sót để rời khỏi đây thì bổn tọa sẽ phải xem xét lại, nếu không sẽ có nhiều người đến để trút hết thực lực lên người của ta mất. Không có ngươi trẫm đã không có được thực lực như ngày hôm nay. Ngươi tuy là kẻ thù nhưng cũng là ân nhân của trẫm đó, đã có ơn như thế vậy có nương tay chốt đỉnh được không? Yên tâm đi, không có chuyện đó đâu. Được, bổn tọa thích đáp án này, vì ngươi càng ra tay độc ác ta lại càng cảm thấy sảng khoái hơn. Để xem bổn tọa dùng yếu thắng mạnh sẽ lấy mạng của ngươi như thế nào. Vừa nói Đường Thập Ngũ vừa vận chân khí, toàn thân mặt anh ta đỏ ửng lên, đó chính là sát khí của nghịch sát khí đã từng thí điểm lên Nguyên lão vương cách đây không lâu. To be continued.